no staff in time. Didn't consider the mana potion there, I believe. And with the Demon Hunter dead, that might be game. DK getting focused again. Oh, how to save him? He also got it falling. How to save him? The orb takes him down. He has to stop this Keeper somehow, and he does. Lich and Naga against Keeper. Next focus fire ends up on the Lich. There's no coin anymore. How can he save that? Lich did a wonderful job in keeping his DK alive, but at some point, that's gotta be a Dryad. Dispelling against the Frost Armor. He's giving over this. Oh my god, he keeps the DK in range to spread this unholy aura, but the Night Elf heroes are reaching from the left-hand side. Is that the end for Exo? It's a double kill on the Silver Platter. The Dryad's coming in level 5 on the Keeper of the Grove. What a freaking back and forth. Wow, what a sick fight, dude. Foggy might just barely be making it work. Naga kind of stranded out there with the statue and fiends. He doesn't have the aura up here. Exo to take this fight. Lich back to the tavern. The DK super hurt. Couldn't go for any potions. He's broke. Momo Destroyer's falling as well, but the Dryas are dying also. Oh my goodness, crazy fight. Of course, Foggy can reproduce much better from his 2 bases. Ready for the next fight. Tree of Life at 50%. No Destroyer in the air as it seems. Item on the ground. Not really sure what that was. Oh, big mana burn. Completely burns the DK. Now the Lich is in trouble. Nothing to save him. Nothing to heal him. The Lich goes down. And that is game GG. Foggy does win it in the end. Demon Hunter 50%. Naga a little bit exposed. Down to 50% already. Seems like X-Lag is blocking himself a little bit. Naga has no survivability items at all. And dies. Oh, that was a nice Invo Potion there. Moon Juice is still looking okay. With the Naga dead, no more cold arrow against the demon. That makes movement for him much easier. And yeah, that was a clear error. The Naga super far out of position right there, and then also getting blocked by his own units. Demon Hunter still needs to be careful. Moon Juice is very low. Nighttime hits now though. And now the region's gonna kick in. We don't have Wellspring. And we won't have the second shop either. That one's cancelled. Foggy now having to split his army, and he lost quite a bit right there. Demon Hunter also separated from the rest of the army. Keeper very low, no more entangles. Demon Hunter has to do it. Mana burns are still great though. We have one more coil before the Demon Hunter burns it. Lich damage is there. It's good, but it's not overwhelming. That's the coil. And Axel has no TP, but he does have a Wand of Mana Stealing. Could use it to trigger another coil and maybe surprise Foggy. Sometimes not looking for these inventories, but man, the fiends are super low already. The bears are soon to be coming. Actually, no, it's just more Dryads being spammed. We do have massive training, but no bears yet. And the Dryads with only one arm up, you can see how quickly they are falling. Chung kết như này mấy cái bo năm như này mấy cái Okay, can he break through this and escape? Otherwise Foggy might be sandwiching here. Dust of Appearance used again, or bought against the Burrowed Fiends. More Dryads down. Level 4 might be needed to go into Dark Ritual. Coil on the Demon Hunter. Oh, he dies just like that. No Dark Ritual at all. And now, good luck surviving. Yeah, once the DK falls, the aura is gone and the coils are as well. That's oftentimes when things fall apart. The dust comes in, many more fiend kills. And unfortunately, we did have spikes in that game. This might be the push for surviving, for forcing game 4, finally. Ghouls, lots of them. Does he have a heal scroll or something? No, but he got the Super Lich. Can he take care of the archers immediately? Yes, he absolutely does. Flooding this Night Elf army. Going for the Keeper. He has a potion. Drinks it immediately. Destroyer in the air. Statue being forced out a little. He uses the Wind of Illusion on all the heroes. He might be really scared, but Exxon figures this out immediately. Forces a TP. Scary moments for Foggy. So many ghouls. And that's the big benefit of not losing any ghouls in the early. You can bring him all with a frenzy and it's going to be really strong. Lich in trouble in the front line. Invul Potion is upon him. Also on the Demon Hunter. Use the mana burn. No more mana on X-Lord. He doesn't have any potions here either. Uh-oh, the Invul Potion, he can use that one. Fiend is about to drop, so is the Lich, has to TP out here. Ghouls fall as well, and Foggy turns this around in a heartbeat. Donated away the rally point, didn't expect Foggy's army to be there, and the Destroyers donated away. Huge mistake, 8 supply for nothing. He needs something, ooh, and that is a tap out. Foggy in the grand final, 3rd time in a row. It is Happy versus Foggy.
Đã đợi 7 phút lừa à? À không, mắc vẫn là bó 5 thôi. Đánh bó 7 mệt lắm. Hello. Không, ngoài melee ra thì anh không đánh custom map. For fun thì anh chơi luôn game khác thì anh không chơi custom map.
Thank you Bảo Nguyên. Thực ra thì mình bắt đầu stream này cũng bắt đầu từ năm 2 đại học, nếu mình nhớ không nhầm là thế. Thực ra hồi đấy thì mình có nhiều thời gian hơn là bây giờ. Hồi đầu tiên là mình làm là trên cái Top TV, rồi sau rồi lên YouTube. Forget the magic Welcome to the Coinbase pre-show, everybody. Todd rudely interrupting my introduction for the grand final. Where's the countdown, bro? Where's the countdown? Pros don't need a countdown. Here we go. Grand final Dreamhack Open Happy versus Foggy 4. For the 4th time they meet each other here. These are definitely the best players in Europe. They showed it time and time again. And now, can Foggy claim the throne prior to the World Championship? That would be quite a statement. Yeah, would be a great achievement for him. Perhaps the wrong timing to do so. Maybe the better time will in fact be next month for the Global Finals event starting on the 25th. Everyone mark that in your calendar. Next month, 25th of November in Stockholm. All the best players getting there together. And of course, Happy and Foggy are going to be there. Among the top 5 best players in Europe, we're also going to have Hawk and X-Lord and Johnny Cage making their way there. But Happy and Foggy, they always seem to be standing above the rest by a little bit, don't they? Foggy so far not dropping a single map to get here. Happy dropping only one map to get here. And now we're going to have the big culmination and the rightful finalists battling it out. True that. It's kind of weird. It sounds wrong if you say, oh, one of our final contestants comes here with a clean sheet, not dropping a single map. Usually, whenever we say that, it's Happy. But Happy has dropped the map to a Night Elf that was Spiral in the group stage. Couldn't go all the way, though. But man, maybe that's a little opening. Maybe that's some game tape for Foggy. It's always so cool when Foggy is locking himself in his hyperbolic time chamber, and we saw glimpses of that already when he displayed crisp creep routes and openings against X-Lord. Yeah, and in the interview it sounded interesting as well because like he was being a little bit secretive and kind of hinting that maybe he hadn't shown everything, but at the same time it didn't sound like he specifically did different builds. So I wonder, like, you know, where the truth lays behind this, right? Like, you cannot really go into a match against X-Lord and be like, nah, I'm saving my strats against Happy. Well, that's how you're gonna go out to X-Lord in the tournament. You have to respect him as an opponent. So I'm curious what differences there is gonna be in those creep routes, in particular that Autumn lives. Clear out the natural expansion, but then expand in the other corner. Like, do we see something like that again? Because I'm assuming that's gonna make it to the maps in the map vetoes. Yeah, maps are gonna be something very, very, very special for this best of 5. Once again, to show the significance of the World Championship later in November. $50,000 for the winner. That has only happened, I think, twice in Warcraft 3 history with WCA and Game X. Still 20,000 for the runner-up. This is pretty top-heavy then. One time, or participating alone gives $1,000. And of course, Happy and Foggy respectively have dominated this European circuit. A couple of players came close, like the Vortexes last year, the Blades in between, X-Lord, and of course Johnny Cage and Hawk, but nobody was able to best them consistently. These guys are just on a different level, and they will show it here once again. It's always a joy when we see them playing, and we have seen them playing a whole bunch in the past.
not just here in the DreamHack finals, where we've seen them over multiple seasons, but also in the ESL Open Cups. And that, I guess, is where Foggy's Sorry biggest nghe. hope lies. Lát Has nữa vào proven game to rồi tôi himself sẽ before that he can beat Happy. It was only in a small cup, but he has done it cast, bởi in a best vì of 5 as the only Westerner to hôm do nay so tôi vừa in mới more than đi 3 nhậu về xong, years. buồn ngủ vãi lìn Now, chứ mà. can he do it again? Tôi And có does lẽ he là have to sau do sau cái something cast to do DreamHack it? thì để xem Because when tôi he did it initially, that's có when he tỉnh không, chứ pioneered and hiện revealed tại tôi đang rather buồn ngủ the vãi lìn. super powerful Tí nữa strat phải that he có game thì tôi came mới up nhông with lên được. the Còn Dryad hiện Keeper, tại Demon anh em Hunter hỏi tôi trả lời thôi. expansion with mass unit production that he is so good at, as he displayed against Xlord, absolutely dominating Xlord 3-0 in the semifinals. And that's always the amazing thing when these top level players show their best craft. It seems like it's unstoppable. It seems like there's nothing you can do against it. Xlord didn't make big mistakes, but today, Happy is going to show the way. He's going to show how that can be done better. Yeah, this is the highest level of Undead versus Night Elf probably in the world at the moment. We saw that Lawlight is not on that level at the moment. Is 1-2-0 on the same level as Happy. I guess the only Night Elf player that comes close might be Moon, but yeah, that's the craziest level that got. Every single Monday is Warcraft festivities, especially when we go all the way. Little recap of the bracket. Of course, group stage survival easy for both of them. Happy 3-0 Johnny Cage was tested there, but not to the max. Was then facing another human, also another 3-0. None of these players has dropped a single map, but yesterday against Talk, Happy was sweating a little bit. Yeah, just a little bit. I guess you could say it was still a 3-0, and some of the games took longer than they sometimes do. I mean, you can't have, you know, the usual just 5 minutes, 6 minutes that we've had in the past every single time. But yeah, still a 3-0. Happy is just is reaching a higher and higher level all the time because people, they're catching up. Like there's no argument here. People are always getting better. They're on their way to catching up, but he manages to stay away from them, ahead of the curve. And that's what's so impressive about it too, in my opinion, because that's so hard to do. You have to keep on kind of innovating. You have to stay on point. You can't get lazy. It would be so easy to get lazy for him to be like, I'm the best. I don't even need to practice that much, and I'll beat those guys. Like, no, he keeps on studying replays. He keeps on playing incredible hours day in, day out, and that's why he stays ahead of the curve. But now, Foggy definitely feels like we have a challenger that's extremely motivated to dethrone him. Yeah, not only is he Happy, for example, focused on his own mistakes that he does in the replays, but he said in the winner interview, right? I'm also looking where were the opponent's mistakes. So I can already assume that's what they will do better, so I can find solutions against what they could do better. Thinking ahead, and this is what makes him so strong and almost unbeatable. But Foggy is the one who dethroned him in the best of fives in the ESL Cups. Has to bring it here. This is so... The consistency of both of them is really impressive. And it's really what sets them apart from pretty much everyone else. In the Asia region we have ups and downs, but here, not really. Yeah, there seems to have been a natural talent and skill set of Happy, like right when he got his peak years ago already. He was always super consistent. And he would always perform really well, thinking back to Jera Cup days, where only Foggy could beat him. Focus, excuse me, could beat him in the end. Foggy had to work on that, right? For a long time. There used to be peaks and valleys for Foggy. There used to be highs and lows. Only over the last half year, maybe 12 months, has he really gotten consistently amazing. And I think it's also thanks to Happy that Foggy has unlocked that new level for himself. Yeah, but it also speaks for him that he never gave up. He was always motivated. And yeah, this never give up attitude brought him where he is right now. There's rarely any Engine of War denies anymore. He comes up with his own solutions. And of course, he's copying the best there are. Is it enough here today? And does he find new openings? Foggy said he might do something special if he wins here, so I wonder what should we ask him to do? How about perhaps Harry Potter cosplay? I think that could be fun. For it's him? all about this cosplay and these haircuts, guys. Like, I don't see what else we would... I guess he only leads the lightning on the forehead and maybe a broom, and then he's good to go. Yeah.
He's halfway there already. Just like Remo with the coach when he wears his tracksuits. Yeah, he has gotten a lot of nicknames, monikers throughout his career. The boxing champ, Harry Potter. And if he should win today, I think we can add one more to the list. He would be the Kingslayer, as he has not managed it yet, as nobody else has in Europe. We've been waiting. Happy was the Emperor. Yeah, but the Emperor Slayer isn't quite as melodic, I would say. We've been waiting for this day for a long time. I feel like Foggy deserves to be the one to do this in the big tournament, but of course Happy is not going to give out any free treats. He's not going to part with his ice cream money frivolously. So you got to bring your best and you got to earn it. And that would make it even more sweeter, even all the sweeter, if you do manage to do it in the end. Especially since this is the last season, the regional season, and then the World Champions coming up. There's not going to be a second chance. There's not going to be another European season. He has to do it now or at the World Championships, of course. But yeah, Todd, you mentioned Coach Remo already, and in the Asian broadcast we said sometimes players should listen to casters as they have maybe all of the idea of the game. Foggy does that. Foggy said it himself. I'm gonna listen to Coach Remo, or as he called him, Captain Remo. And maybe there is some inspiration coming from there. Was he memeing, you think, or was he actually serious? We're always serious here on the broadcast, Todd. I don't know what you're talking about. Yeah, right. I mean, Foggy is known to listen to different people as well. Like, he had a coach by his side for a long time. He's got kind of a bit of a network with Sini and other players where he likes to discuss ideas. He's not just a lone wolf. And I've talked with him about strategy before, especially before the last finals. We talked quite a bit about strategy, actually, before that crazy best of 5. I can honestly say Foggy has not contacted me this time. We didn't talk about strats this time around. Maybe 5 người sẽ đi tới Stockholm tháng tới. But yeah, last time he was really focused on tháng tới tháng 11 đấy rồi. counter expansion play and hit the right play. Chung kết offline các region với nhau. Happy, Foggy, Hawk, X-Slot và Johnny Cage. Huge army, 80 supply, 100 supply, things got wild. And that 5 slot EU à? It was super epic. Mình chả nhớ. NA chắc là NA chắc là 1 hoặc 2 gì đấy, còn lại là Asia. So you can't just greed it up like crazy like Foggy liked to do in the past. Yeah. Oh man, I'm so excited for this. Always are, of course, for these finals, but Foggy got closer and closer and closer throughout the season. From summer to fall was a huge improvement. But I wonder, how do you even practice for Happy? Do you like code a map where the AI is just microing perfectly? Because there is no player that could mimic the way Happy plays. Yeah, I think it's not so much about focusing too much on Happy as much as it is focusing on himself, what he needs to do, the clean stuff, great creep routes, good building placement. We saw like the shop. It's moved around, you know. Once upon a time he would be in the main, then he was at the expo, then he died, then they were like, alright, how about in between? And right now that's kind of what it was the last time that we saw Foggy in action yesterday when he played against X-Lord. So there's been a lot of adjustments made, and Foggy is just trying to slightly improve every single day, every single little detail of all the things that he does, to the point where if he can get even just a little bit closer to where he is now, to Happy, he might just be able to start beating him even consistently. I actually think that's possible, but he has to step it up for that to happen. He's been putting in the practice. Is it bound to happen at some point? Are we gonna have that Happy domination over Foggy endlessly for like the next 10 years to come? I don't know if that's a question I know the answer of, but probably not. It's a good one to ask. The big coronation once again. Last time we saw this hype video by the Art of Warcraft where Foggy Potter was trying to kill Voldemort. Maybe it all saved for now, for the last chapter of the Dreamhack European circuit. This is the pre-show, everybody. You know the ins and outs, you know their strengths and weaknesses. We go into the last little break, and then it's time for some games in the European Grand Final. Break làm gì? Phải cả lòn đã biết thế thì làm mẹ một game 4v4 cho con tỉnh ngủ. Hôm nay tôi vừa đi nhậu về nên là
ngồi nghịch cái này vậy. Nào, trong lúc ngồi chờ chúng ta sẽ làm cái này. Thì bây giờ bọn nó mới dậy mà anh, đánh đâu giờ EU thì phải chịu. Làm cái này hay là làm về quân nhỉ? Thôi kệ mẹ, làm về hero trước vậy. Nào, từ đây là thấp đến cao này, cao nhất là S này. Đây là từ cao đến thấp chứ, từ cao đến thấp. S là cao nhất này, D, S là xịn nhất này, D là cùi nhất này. Chúng ta sẽ làm cái này trong mấy phút đầu, sau đấy mấy cái break của chung kết là vừa đủ. Nào, đầu tiên là cái con mặt lìn Alchemist. Nhưng mà đầu tiên là tôi phải nghĩ được cái tiêu chí để mà xếp hạng hero là như thế nào. Bởi vì nếu mà tính về kiểu độ phổ thông được sử dụng thì tiềm năng này con nào cũng có, nhưng mà có lẽ là tính theo độ phổ thông hiện tại được sử dụng thì tôi nghĩ là cái đấy thì nó sẽ liên quan đến competitive nhiều hơn. Rồi, Alchemist. Con Alchemist này nó được pick F1 ngày trước thì may ra đánh với Undead thì nó được pick F1. Còn hầu như là con này được pick khá là nhiều F2 bởi Human hoặc là Naef. Thi thoảng con này đánh kẹp với cả Keeper hoặc là kẹp với cả Archmage. Skill của nó thì cũng khá là ok. Cái Chemical Rage, cái skill 3 của nó sẽ chỉ có thực sự tác dụng khi mà con này nó solo, bởi vì nếu mà con này F2 thì nó sẽ chỉ nâng Healing Spray và Acid Bomb thôi. Nhưng mà nói chung là con này ngay kể cả là hai cái skill đấy mỗi cái chỉ có một điểm thì xài nó vẫn khá là ngon. Nhưng mà bởi vì là nó không có tiềm năng để làm F1 trong nhiều trường hợp nên là vứt tạm nó vào B vậy. Archmage nếu mà theo độ phổ thông thì chắc chắn hai con mặt lìn này là S. Mặc dù stat về cơ bản là về máu nó thì chắc chắn là cực kỳ mỏng rồi, nhưng mà về phép của con Archmage thì gần như là chẳng có phép nào không hay. Cũng như là với cái độ phổ thông của Archmage thì là F1 thì chắc chắn là nó là S rồi. Beastmaster. Con này bây giờ chỉ còn được thi thoảng khi mà dùng trong matchup Naef đánh với cả Human. Và thực ra cũng chỉ trên số ít map, và đặc biệt là chỉ có mỗi map, cái map Last Refuge thôi. Con này phép của nó gọi đệ thì cũng hay, nhưng mà để nói là skill về lết tốt thì cũng không hẳn. Beastmaster vứt nó vào đâu nhỉ? Mình nghĩ là nó sẽ cần nhiều level hơn con Alchemist. Nếu mà đánh nó ở F2, F3, mà nếu mà đánh nó solo thì nó dùng trong rất ít trường hợp. Let's see. Ôi rồi, bán pick. Ôi, lại quay lại xem giải. Đây, rồi, Happy ban Autumn Leaf, pick Echo và Tie Hunter. Cả hai map đều khá là toàn hai map dễ expand nhé. Còn Foggy pick Shallow Grave và con Seal Hill ban đi Northern Eye.
That was the last map in the ESL Open Cup that Foggy won finally. And Happy lost the map to Lawlight on Open Leaves, on Autumn Leaves, so maybe he's a little afraid of that. Maybe he has a secret strat planned up, and it's going to be interesting to see exactly how it unfolds. Strategy-wise, Foggy hinted that it's mainly one strategy for him that he relies on execution a lot out of. But in the past, we've seen him throw in some crazy AP pushes and some one-time builds to really try and catch Happy off guard as well and keep him on his toes. The toolbox is filled to the brim for both of these players. They can do rushes, they can go to 100 supply. Between these guys, we've seen it all. Most of the time, Happy was successful. Foggy is focused up to 100%, locked himself in for more than a week, not playing much ladder, not playing any cups, not streaming at all. He wants this more than anyone, and he is closer than anyone. Can he do it this time? 3 maps for glory. Not just yet. Have a little bit more time until the game starts. So, of course, everybody is expecting Happy to take this. This is Foggy's best chance. Chung kết bị delay vậy. Con mặt lìn này thì chắc chắn là S rồi. I mean, that's impossible to tell. He is Không, certainly nhưng mà hiện in tại the best shape that we've seen him in a long thì time. I can't recall Foggy ever being in a better con shape. Blade không thể được xếp vào S. Hiện tại với độ phổ thông của con Blade thì nó chỉ xứng đáng được A đâu. Mặc dù skill của nó vẫn hay nhưng mà cái rework bị nerf, thế là cộng với việc là con Facia được buff kinh quá nên là cái độ sử dụng con Blade Master nó giảm rõ rệt luôn, nên là con Blade này sẽ chỉ ở A thôi. Bloodmate, con này thì cực kỳ ít khi được F1, nhưng mà con này là một con hero support cực kỳ tốt. Mình nghĩ là nó tốt hơn con Ake. Nó tốt hơn, nó support tốt hơn con Ake nếu mà tính về skill, và mỗi skill chỉ cần 1 điểm thôi. Ake thì 1 điểm healing spray, 1 điểm acid bomb thì cũng được, nhưng mà nó không thể nào sánh với cả Siphon với cả Banish được. Yeah, it really has been the Happy and Foggy show in Europe for a long time now. I think we're all a bit disappointed with the matches here in the playoffs being pretty one-sided. We had Hổ được sử dụng nhiều nhưng mà chủ yếu ở matchup mirror, và thường thường thì nó được pick làm F3 để cộng đam khi mà đánh với off. So good and seemingly so much better than everyone else, but that's exactly the big final we were, looking forward to. These are the best. This is the clashing of the titans. If I knew more about boxing, I could make some metaphor here, but unfortunately I don't. But this is the heavyweights. I guess that's the one. Is the Tyson Fury against the trong này phúng bê. If you want to, this is Tyson versus Holyfield without eating each other's ears. Or maybe. Maybe, yeah, I mean, they will meet on land, so let's see. Đây là chính là được xuất hiện khá là nhiều, nhưng mà chủ yếu nó là xuất hiện dưới vai trò F3 của Undead là nhiều, bởi vì nó vừa có silent mà vừa có thể coi được. Skill của con này, tất cả các skill đều hay nếu mà nó level. Trừ skill 3. Skill 3 của con này thì tương đối phê. And now it comes to Foggy. How far can he push Happy? Our first map has started, the European Grand Final of Dreamhack Open Winter. Last chapter, Game 1. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với cả trận đầu tiên của chung kết Dreamhack Winter 2021 diễn ra giữa Happy và Foggy. Xuất phát ở vị trí 1 giờ, là F màu đỏ. Đến từ Ukraine, đó là Foggy. Và xuất phát ở vị trí 7 giờ sẽ là Undead màu vàng đến từ Nga, và đó là Happy. European competition, this last one as well, he's Happy.
Doesn't get much Rồi better sẽ than vẫn this là one. It DK doesn't và get Keeper better. cho phía cả hai bên. Feels good. Cả hai player đều đánh khá It's cứng been a tay few và months since our fall yêu thích những season, cái since our final trò round, standard thôi. one of the craziest finals, best of 5 that I've ever seen. 3 hours is how long it Dĩ nhiên là chúng ta It was absolutely có epic. thể It's, vẫn có again, thể trông chờ special những cái tingle, đĩa special khác về atmosphere lựa chọn liên in quân the cũng như là air creep these round. 2 Còn về weeks, cơ bản là especially now khởi đầu thì on the biggest không stage. có gì. Foggy has kind of been Hello Đặng preparing Lâm for channel. this for 2 months. Sure, there were some opponents in his way to get here before he was to meet the final boss Happy, but honestly, all of them fell pretty clearly. Ở đây Happy đang cố gắng dùng con Acolyte để kéo con creep ra, nhưng mà Foggy nhanh chóng kéo con creep lại. Cái việc mà nếu mà các bạn để cái con creep đuổi theo con Acolyte chạy ra xa quá cũng sẽ làm cái việc các bạn creep bị chậm. Nhưng ở đây thì Foggy đảm bảo chắc chắn là là Happy không câu được thêm tí thời gian nào và nâng chói luôn để giải quyết con dân, làm việc làm Happy khó khăn hơn khi mà mất toàn bộ tầm nhìn. Ở đây đi creep trước cho đến bên phía của Happy. And yeah, this could also be a little different as Happy has adopted a more aggressive style since then. And Foggy, speaking of aggression, is rushing over right away, maybe even a little. Ở đây map này thì cần ít nhất một con dân nữa. Nhưng mà ở đây là thậm chí là chói luôn con xương để mà đảm bảo cho mình có được một level 2. Have items on his side, maybe something he's gonna need a bit. Happy sells the ring right away. We'll start the tech. And the early game plan for Happy is fairly simple. Creep as much as you can, but importantly, slow down the keeper at the same time. You don't want to allow him to get level 3 too easily. And Happy was the one to pioneer and find a new way to do this. DK runs across the map, harasses, and makes life for the keeper difficult. And the ghoul solo creep in the meantime with backpack able to pick up the items, as we see now. Ở đây thì có vẻ như là con DK của Happy không bám đuổi theo con Keeper quá nhiều như là chúng ta thấy mọi khi. Bây giờ thì sẽ Gao vẫn đang creep lẻ DK ra shop để mua cái stack 150, nhưng bây giờ với cái đường chạy của Happy sẽ không bắt kịp Foggy. Ăn cái cam xanh vừa rồi, nhưng mà liệu cái cam sách này thì sao? Cái cam nhà sách này thì sao? Có vẻ như timing của Happy vừa đúng luôn, ít nhất là chặn được cho không cho thằng Foggy ăn con Ogre to. Và con Keeper nó đã spam gần hết mana để gọi cây, thế cho nên là nó sẽ chỉ còn có đúng một chói mà thôi. Và thậm chí là Gao đang creep cả một bãi xanh phía bên dưới Hello Thunderhead để khiến EXP của con DK nhiều hơn. Tuy nhiên là Foggy cũng đã biết được toàn bộ những cái đường di chuyển của Happy khi mà đàn Gao đang tiến tới cái cam còn lại để mà lấy được level 3 cho DK. Ngay lập tức là Keeper stab lên con Whips và Harass, nhưng mà Happy cũng đã đồng thời có một cái stab cho mình và hiện tại vẫn chưa mất con Gao nào. Tiếp tới thì có lẽ là trao đổi mana giữa DK và Keeper, nhưng mà ở đây thì DK còn khá nhiều mana, trong khi đấy thì Foggy sẽ chỉ còn có một pha chói mà thôi, không surround được và mất con Gao. Còn Keeper sẽ chỉ còn đúng một chói duy nhất và đang cố gắng để surround. Đây là lý do tại sao đánh với thằng Happy cực kỳ nguy hiểm. Các bạn chỉ cần đứng lại một nhịp thôi là nó cũng sơ được. Không có một thằng naef nào mà đánh với Happy không sợ, bởi vì chỉ cần di chuyển lệch một tí thôi là nó sơ được ngay. Level 3 cho phía của Keeper, nhưng mà như vậy là mất cái TP khá là sớm. Ở đây thì Happy sau khi creep nốt bạn này cũng sẽ có level 3 DK. Và nếu mà không có TP như thế này thì vẫn còn cái stab để chạy. Nhưng mà nếu mà không cẩn thận thì có thể là bị giết chết ngay lúc stab luôn. Bởi vì cái nút coi level 2 và Nova level 1 cũng gây khá nhiều đau lên con Keeper, và có vẻ như là Happy đang tìm Archer, xem có Archer ở đây không thì nó đang chạy đi đâu để creep. Thậm chí là
đang Patches at the fountain, by the way, all fully healed. Might be ready không có to một thằng nào intercept không this, sợ DK who happy wrapped luôn, up the kể tone, cả là so vui. Twitch chat rejoice. Nói chung là đặc biệt là bọn top pro player thì bọn nó có sự tôn trọng nhất định đối với những top player ở các tộc còn lại. Dĩ nhiên là bảo sợ theo cái kiểu là thôi éo đánh với thằng này đâu thì dĩ nhiên là béo có sợ kiểu đấy, nhưng mà ý tôi nói là cẩn trọng trong lối chơi, kiểu respect ấy. Needs to creep up the Demon Hunter. Most important thing, level 2 mana burn. Rồi, ở đây thì kéo ra Quick Expand đến từ phía của Foggy, DK, BH. Ở đây con Demon Hunter sẽ Quick nốt cam này và có lẽ là sẽ lấy được level 2, và Happy sẽ Quick cái con Ogre phía bên ngoài. Thay vì vào Harass thì tự Quick những cái con to để lấy đi item cũng như là lấy đi cái EXP chủ yếu của con Demon Hunter. Và bây giờ sau khi mà ăn xong cái con Quick đấy vào rồi sẽ xả nốt combo vào một con pha burn mana nhầm đến từ phía của Foggy. Burn nhầm vào cái Illusion và thậm chí là vẫn còn một pha Nova nữa, bởi vì cái burn mana mới chỉ có 50 thôi. Tuy nhiên là ở đây đưa stab cho phía của League, tuy nhiên là pha đấy Happy lỗi rất nặng. Hình như là cái stab quả đấy đưa sang nhưng mà cooldown hay là máu quả đấy quá yếu. Quả đấy là lỗi đến từ phía của Happy. Mất TP cũng khá là vớ vẩn. Cả hai bên đều đã mất TP. Ở đây thì kéo con Ogre to ra chói, và ở đây thì dùng con Demon Hunter. This may once again be an expansion now, although he didn't bring a sacrificial skull, so perhaps not. Happy still keeping his cards close to the chest. Did he get this with the skeleton? Oh my god, he just did! Oh my god, did he really? I checked it in the menu, brother. This is such a huge XP swing. Oh my god, that is so ridiculous. Cái đéo đây. One of the biggest moves of the tournament right here. Foggy's Demon Hunter will probably still get level 3, but this was huge progress for the Lich and the DK. Unbelievable. Some days Happy just seems like a different kind of human. You know, the next species, the next evolution of humans. Like, nobody else would punish this. But every tiny little mistake, Happy will always punish to the fullest. Unbelievable. Sorry anh em. Nãy tự dưng phải có tin nhắn đây nè. Nó là hit con Ogre to bằng xương. Ok. Thế nên là nó nảy nhiều EXP cho phía Undead phết. Ở đây thì tuy nhiên là ở đây là con Demon Hunter level 3 và tàng hình pha này Cryptjack có thể là cơ hội để mà Foggy để deal được khá nhiều đam. Chuẩn bị sao không đâu rồi. Nếu mà đợi thêm nó stun phát nữa thì chắc là thằng Happy nó sẽ ăn được con người đá, nên là thằng Foggy nó sẽ phải đánh luôn để dọa. Thường bây giờ này rất hay gây combat kiểu này để nó giết bot gao, thì đến lúc mà cái pha push thì thằng Undead nó sẽ ít gao hơn. Còn dĩ nhiên là nếu mà đến cửa nhà của thằng Naef đánh nhau thì thằng Undead cũng sẽ mất gao, nhưng mà đến lúc đấy thì thằng Undead nó áp sát được nhà rồi. Thằng Naef nó không câu được thêm thời gian. Còn nếu mà thằng Naef nó gây combat ở đây thì nó có thêm một ít thời gian. Khi mà thằng Undead vừa chết bớt quân mà nó lại còn phải chạy từ chỗ này lên trên cái expand của thằng Naef nữa. Ở đây thì vẫn tiếp tục quýp đến từ phía của Happy và bao nhiêu rồi? 49-60. 49-60. Liệu phải là một pha phát expand lén đẩy sau ấy đồng thời là phát expand lén hay không, bởi vì nó đang banh và không có thấy F3. Bây giờ để xem đi qua cái này nó có mua F3 nó ép vào hay không. Như vậy là phá lên trên rồi, hóa dead là phá lên trên rồi và mua Naga. Đây sẽ là một đợt push với 56 farm và phá liên tục lên luôn. 65 farm cho phía của
Foggy, và nên nhớ là Foggy đã bị mất cái TP bởi vì early game bị surround rồi. Bây giờ còn Demon Hunter đang bị focus vào khá là đau. Nova level 2, DK hết mana rồi, tuy nhiên là ở vị trí này khá là hẹp để mà toàn bộ Dryad có thể bắn được, phải lùi vào một tí thì Dryad nó mới dàn, nó mới có đủ chỗ đứng để mà bắn. Ở ngoài này thì Finn vẫn đang bắn được toàn bộ nên là nó đang gây khá nhiều đam cho Dryad. Bây giờ thì Foggy phải tách ra để mà đoàn Dryad có thể gây được full dam. Với việc là có đến 5 con Finn thì cái việc mà một shot được những con Dryad này sẽ khá là dễ, và thậm chí là Burrow. Và Hockey có Dust à? Rồi, có Dust thì sẽ dứt điểm được với con Finn này. Lên level League có đủ mana Nava, nhưng mà ngay lập tức là burn mana đến từ phía của Demon Hunter. Nhưng mà ngay sau khi con Demon Hunter nó burn mana là thằng Happy nó cũng bật cái potion mana lên luôn, và như vậy là dứt điểm được con Keeper. Và bây giờ thì tiếp tục là cứu được con Finn này. Farm của Foggy tụt xuống còn 46, 54 cho phía của Happy. Vẫn còn xả được cái Nova coi trước khi là con Demon Hunter kịp giơ tay burn mana, và như vậy là GG dành cho phía của Foggy. Foggy có GG ở game đầu thuộc về Happy. Một pha push khá là đơn giản, nhưng tham minh nó khác hơn một tí. Happy đó creep nó lên quân thẳng 50, sau rồi nó xây sẵn 60. Nó creep xong thì nó bắt đầu nó khóa con dash, sau đấy mua Naga và ép luôn. Và nó ép vào main. And he gets the creep jack at the expansion. Honestly, good defense by Foggy. He hardly lost anything. I think he may have lost only one archer, which is amazing. But Happy lost nothing in the whole early game. Excuse me, one ghoul. Okay, he lost one ghoul in the early game, but that was all. And he came in with a strong timing, and because he crept so well early, he had these sick hero levels in the first fight. Level 4 DK, level 3 Lich. That's the recipe to success. That skeleton steal was quite outrageous by Happy. I can't believe he somehow got that. Abolish Magic had just started. I think it was like 30%, so that wasn't there. Yes, you could target the skeletons, but then you're delaying the actual killing of the ogre, which you're really scared that the undead's gonna show up any second and coil that as well. Mạnh Trần Đức có phải anh Simi không? I understand that you're just kind of taking the gamble. Happy, I don't think he was even trying to land like a perfect last hit. I think he just had two or three skeletons, and he was just clicked on the ogre, just hoping that he would get it. And after that, there was definitely a bit of mismanagement on the items by Foggy, which surprised me because double healing scroll on the demon, on the keeper, and none of the demon was a problem. In my opinion, the hero that's ranged, so if you open like Archmage or Keeper, that's the hero that should carry the auras if he has space. And the Keeper supposedly had space for that, but now that was stayed on the demon, which doesn't make any sense, which is part of the reason why he didn't have the space to give him a scroll of healing. But yeah, Happy attacked in a position where you might think like, it shouldn't be that good, but then Foggy was just kind of like blocking himself with the Ancient of War. He couldn't make it back safely, and somehow he pulled it off perfectly with that fight here. Yeah, very impressive showing once again. And you know, this was what we were talking about earlier. The subtle differences can make such a big difference in the grand scheme of things then in the end. Where Xlord also played well, Happy plays it close to perfect, as he does so often. And in the end, well, did take that game pretty convincingly. I think especially the Dryad positioning was a big issue there. The Ancient of War blocking him. Dryads have shorter range than Fiends, so if both are in max range and there's not enough room to position, and units can bug each other out, normally that favors the Fiends. So the Dryads want a big open area, come in from multiple angles, and then throw all their spears, poison damage, stacks, and then try to overwhelm. Perhaps also the armor upgrades a bit too low. Dryads only on 1-1 could have maybe been better, but you know that's looking for the tiniest of mistakes, because not much was done wrong by Foggy for sure. Yeah, and that's that's the story, right? You can't make this one mistake, and there were one or two too many, especially the positioning that doesn't really work. But Foggy has good composure. Usually he can reset his mind. We've seen him turn series around
Very, very Bộ năm anh ơi. So if he starts map, yeah, of course it's not the greatest start, as we know that Happy usually only accelerates in this series. BO5. But he can bounce back for sure. Concealed Hill was Foggy's map choice though, so it's a little worrying if you're a Foggy fan. Yeah, speaking of map choice, yeah, exactly, right? That's Shallow Grave. Interesting. Yeah, as his first map possible, like he could have picked, obviously it's not going to be Gecko Isle most likely next, but he could have picked between Tidehunters and Last Refuge, but he went for Shallow Grave first, so I'm guessing that by now he's played it a fair amount on the ladder and he seems to be quite okay with that map. Every map is very different from one another. Sometimes two maps will have some similarities, but I guess on this map it does feel like there's quite a few big camps. And I mean, Happy is just going to rely on his scouting. The fact that the Expo is somewhat hard to take, so to speak, compared to some other maps. And I think just try and, as per usual, creep up his DK, slow down the expansion, and timing could be really good as well with a shorter rush distance than on some other maps. Happy seems to have a great time here starting into the game. Would love to know what the reason for that is. You rarely see him this happy. No pun intended. I would love to ask him, but I think I'm going to get the same answer as yesterday. Nothing in particular. Nothing in particular. Exactly. And of course, he can reserve that for him. Map number 2, Foggy already down a map, but he has the ability to strike back. He has to bring his A game on the new map, Shallow Grave. Rồi, game 2 chung kết Dreamhack EU 2021 Winter diễn ra giữa Happy và Foggy, Undead vs Naive ở trên. Đây là map mới được add vào map pool. Có lẽ là nhiều người còn cực kỳ lạ lẫm với map này, trong đó có cả tôi luôn. Shallow Grave. Map này ở trên World War Champion cũng được một thời gian rồi. Nó được ví như là một phiên bản làm lại của cái Telenastan. Telenastan sau cái version làm lại nó bị ban quá nhiều nên là bị bỏ hẳn khỏi map pool của hầu hết tất cả các giải luôn. Thank you anh Dương Minh Hải donate 50k qua Momo nha. Ui, nhưng mà thằng Foggy quick kiểu éo gì, con Archer nó tham dí 3 con ạ. Dĩ nhiên là không chết nhưng mà nhìn cũng hơi nguy hiểm nhỉ. Và có vẻ như là cái cam này sẽ lấy được lining đến từ phía của cả hai bên. Và cái vị trí quip cũng rất dễ để mà có thể dí được 3 con. Bởi vì có lẽ là bản thân người thiết kế map nó cũng biết được cái trò này, nên là cố gắng bố trí quip làm sao để bọn nó lấy set có thể quip được nhanh nhất. Còn attack cho phía con Keeper. Ăn bãi kia xong, hình như ăn được cả một con dân nữa. Nhưng mà như vậy là vẫn chưa đủ để lên level. Bây giờ nếu mà kể cả Foggy có trói được một con xương thì cũng có thể rất dễ là bị deny. Với việc là có 3 gao cùng với DK ở đây. Thì nếu mà có thể bắt lẻ được xương ấy thì có thể lên được level 2 dễ. Nâng backpack cho phía của Undead. Undead level 2 by as much as possible? Because usually Happy would be aggressive, right? And somehow he always gets a steal, gets a kill, gets a tree and gets something. Chỉ cần một, thực ra thì cũng chỉ cần một bãi xe là cây nữa thôi. Chỉ cần một con creep to ở bãi xe là cây nữa thôi là thằng Happy có thể lên được level 2 và nó có aura, nó có thể gây áp lực ngay kể cả là khi mà con Keeper có chói. Và ở đây thì có rất nhiều cam nhỏ, map này có rất nhiều những cái cam cực kỳ nhỏ. Và như vậy là level 2 khá là dễ dàng, và thậm chí là vẫn còn chưa có level 2 cho phía con Keeper. Ở đây thì đem whip ra nổ, và như vậy là nhanh chóng level 2 cho phía con Keeper. Cũng như là pha đấy có nổ được cả mana của con DK nữa. Như vậy DK sẽ chỉ có
Một phát coi. Can we please have a banger like Cruncher vs Kiwikaki yesterday here on this map? Can this please become the game for heavy macro games and epic ultimate action? Rồi, chói pha đấy là để cản con DK không cho nó ra shop. Và Foggy mua được staff. Và như mình nói là cái matchup này hiện tại thằng nào mua được staff trước thì nó sẽ là khá là vấn đề. Và tuy nhiên là map này thì mình nhớ không nhầm là mọi thứ nó đều đối xứng, nên là cánh bên kia cũng có shop, nhưng mà đồng nghĩa với việc là con DK nó sẽ phải di chuyển khá là xa nếu mà nó muốn mua được cái staff. Nên là dù sao thì thằng nào cướp được cái staff trước thì vẫn là ngon hơn. Nó tiết kiệm được cái đường di chuyển rất là nhiều. Đối với thằng Foggy thì nó có thể start về để nó equip, expand các kiểu. Còn đối với thằng Happy là nó có thể vừa harass, nó có thể vừa start về Rigu khi mà nếu mà nó bị Keeper phát hiện là đang creep. Bây giờ thì với việc không có start thì con DK nó đi lúa chờ, nhưng nó cũng phải đứng gần với Gong một tí. Và như vậy là Foggy lấy được tí nữa thì bị sơ. Ê! Pha đấy nhìn chậm một tí thôi là đi ấy. Pha đấy cũng là một tí nữa thôi là bị sơ. Lách qua. Thực ra thì không khó để mà thoát được sơ, nhưng mà cái khó là các bạn vừa macro các thứ mà các bạn vừa phải để ý được con hero cơ. Mà các bạn cũng không được đứng xa quá, bởi vì nếu xa quá mất sai thì đến lúc mà các bạn đi tìm lại nó để harass thì khá là khó. Nên là vừa phải giữ vừa đủ khoảng cách để harass mà vừa phải macro các thứ, mà cũng không được đứng yên quá lâu. Cái đấy là những cái mà những player level cao họ làm rất là tốt. Ở đây thì có vẻ như là XP ở đâu Gong vẫn đang creep, thế nên là Gong vẫn chưa creep xong, nên là cũng chưa thể biết được là level của con Keeper có trội hẳn so với cả con DK không. Coi pha đấy tuy nhiên là cứu được con Archer nhờ chạy về Moonwell, và như vậy là bơi mana. How much time was there between the coil and the moonwell? Wasn't much. If he gets one more creep, the keeper's level 3. Happy has to deny this, but he's tanking a lot of damage here. Ở nhà thì có vẻ như là Gau đã creep xong rồi. Con DK cũng không phải là quá xa so với cả level 3, nhưng mà bây giờ thì còn cái creep xanh lá cây nào cho phía của Happy không? Bây giờ thì có thể là coi đấy vẫn lấy được level 3 nhờ cái pha coi đấy. Lại cả LImôN ạ. Bởi vì một phần thằng Happy nó có mắt, quên mất nó có cả cái mắt ở kia, nên là pha đấy cũng không phải là rùa lắm. Tuy nhiên là bây giờ là có lẽ sẽ phải xả coi, bởi vì là con Demon cộng với Keeper đã ở đây rồi. Và máu của con DK với việc là xuống còn có 300 như thế này thì những cái đợt harass tiếp theo sẽ khá là khó để mà xảy ra, kể cả là con DK có mana. Bởi vì riêng với việc chói cộng với cả cái chém của Demon Hunter là con DK mất khá nhiều máu rồi. Chưa kể là cái số lượng mana. Tuy nhiên là có vẻ như là Happy vẫn mong muốn là harass đối phương nhiều nhất có thể, delay cái việc Foggy creep nhiều nhất có thể. Cam này cũng khá là to, nhưng mà ở đây số lượng cây cũng đông để mà có thể giúp được cho Foggy creep. Very nicely done. It does seem like Foggy has nicely studied this map and figured out how to creep it well. Yeah, 2 out of these. Và như vậy là Happy bỏ và về đi creep. Như vậy sẽ là level 3 khá là dễ dàng cho phía của Foggy. But he starts his creeping now too. DK, Lich, Fiends, and the second Greater Mana Potion in the grand final of Dreamhack. Rồi, và như vậy là creep xong bãi Mercenary, và bây giờ có lẽ sẽ chạy sang creep nhà item. Vẫn chưa về lấy op, mặc dù đã có đời 3 nhưng mà có backpack nên là chắc là có một con Gong ở đây sẽ đem op lên. Nâng cấp đam cho phía của Finn cũng như là nâng Gong Frenzy. Tuy nhiên ở đằng này thì Foggy đang creep được khá nhiều, có một lốc và một
can be incredible if used at the right time. That's always the question. Do you find the one moment? Do you have the time? Will Happy dispel it super early on? Then of course it has no usage, but he finds his opponent once again. Focus fire on the lich a little bit on that fiend, and he Đấu phải forces creep. Bây giờ thì đấu mới bắt đầu đánh này. this series. It feels Look at that creep route. If he gets the red camp, then in the short span of time, he took natural, double lab, and red. sick, right? He's super fast. Nhưng mà thực ra thì nó scale con Demon càng khỏe thì về sau nó càng dễ đánh. Thằng Undead sẽ phải là thằng đẩy, không phải là ép. Nhưng mà ở đây thì Happy sẽ quyết định là expand. Game này thì Happy sẽ expand và sau đấy creep toàn bộ cánh bên còn lại. Nhưng mà sau khi một creep xong bãi đỏ này thì thằng Foggy nó sẽ chạy sang cái còn lại luôn, nên là khả năng cao là sẽ có combat to ở bên đấy. Hai score of heal trên phía của con Keeper và ở đây thậm chí là con Keeper cầm cái stack 150 đã scout được ra là một cái tower đang được đặt ở đây rồi. Và bây giờ một khi mà đã cancel được cái expand, Happy có thể ăn được thêm một cái chỗ nó đang creep hình như là nhà item. Tuy nhiên là tất cả những cái pha cam còn lại là khả năng cao là Foggy sẽ ăn được, với việc là farm của Foggy đang lên đến 70. Còn Demonter cũng có khá nhiều đồ cộng với việc là sau bãi này sẽ có được level 4. Còn Keeper thì vẫn đang ở đây để delay expand mà thôi. Foggy, Happy có lẽ là sẽ phải tính đến chuyện là mua Naga và ép, bởi vì expand có vẻ không ổn nếu mà không đứng ở nhà trông. Keeper có cái stack 150 thì cho nên là thậm chí có còn cả cái invu, nên là nó có thể đứng ở đấy delay một thời gian khá là dài. Như vậy là mua con Naga và ép thẳng luôn. Và bây giờ sẽ phải đến lượt Foggy phải nhanh chóng về nhà để vị trí để đỡ cái đợt combat này. 78 farm cho phía của Foggy và 54 cho phía của Happy. Không có shop, không có ở expand, không có shop cũng không có projector thì sẽ hơi khó cho phía của Foggy trong việc đỡ đoàn quân Undead tier 3 này. Rất nhiều item hồi máu ở đây, có shop ở đằng sau đây rồi. Engage into this again. Treant's blocked. Not the full potential yet. 70 supply for Foggy. Demon Hunter. You can't lose the Demon Hunter. Foggy's got to be so careful. Think defense first, offense second. Before the shop falls, he needs to get the staff. Foggy. He has the gold. There we go. Vẫn là 68 đẩy thuần Dryad đến từ phía của Foggy. Đang lên gần 80 farm rồi. Demonter liên tục là cầm kìm hãm mana của bên phía Undead. Hình như là Foggy đang cố gắng là burn hết được mana của đối phương thì mới vào combat thì phải. Naga sẽ cần ít nhất thêm một phát mana burn nữa. Now committed, Happy looking for the targets. Demon once again the front line tanking. Doesn't have armor upgrades or armor items rather. Unfortunately. Rồi, bây giờ được con Naga cũng chỉ có một ít mana để mà có thể bắn Frost Arrow mà thôi. Foggy vẫn đang đánh khá là cẩn thận, nó câu giờ là chủ yếu, nó câu giờ để hút hết mana và nó sẽ đánh khi nào mà nó lên được quân đông nhất có thể, bởi vì bây giờ là nó đang lên gần với cả 80 farm hơn. Nó chỉ câu giờ thôi. Và nó cố gắng giữ cho mana của thằng Undead càng thấp càng tốt. Not using that one before. You can see the demon when he's running in, he's taking so much damage. And this is the benefit of the Naga. This is what her role is. Slow down the demon, make him take more damage. But of course you can't foil her, so you always gotta be careful with her positioning. Ghouls now almost all out of the fight. 20 supply lead for Foggy. 77. Trên 80 cho phía của Foggy. Foggy quẩy khá là dẻo Dryad từ lúc nãy đến giờ.
Và như vậy là đã bật potion mana, và như vậy là bây giờ con demon sẽ vẫn còn cái bình máu nữa, sẽ cố gắng để mà êm, nhưng mà dĩ nhiên là không thể lao thẳng rồi, lựa đường để mà lao lên bơi mana. Con DK rồi cứ lùi lại. Happy sẽ là phải là người tấn công vào. Pretty much immediately. 80 supply. Second attack upgrade coming. This is peak tier 2 for Foggy. Và bây giờ là nâng cấp 1-2 cho phía của Foggy. 80 farm Dryad và tech thẳng 3. Và Happy thì không có expand hay gì cả, thế nên là có lẽ là Happy sẽ phải đẩy liên tục. Và bây giờ con Demonster tìm đến con DK, và bây giờ sẽ chỉ còn một phát coin duy nhất, sẽ phải chi cho con Fin. Và bây giờ thì với việc là mana hết thì Foggy có thể aim được bất cứ cái gì mà nó muốn. Dĩ nhiên là cần Dust, bởi vì Fin có build đầu, và như vậy Dust được đặt 2 Fin nằm xuống. Nếu mà cứ một Dryad đổi đến một Fin thì là ok. Tuy nhiên ở đây thì level 4 cho con Lick không bơi mana đến từ phía của Demon, và như vậy là xả kịp được một phát Nova, và có khả năng là sẽ phải TP con Keeper về. 71 cho phía của Foggy và 49 cho phía của Happy. Và bây giờ gấu đã có cho phía của Happy, cho phía của Foggy để có thể bơm được máu cho con DK, cho con DH. Nhưng mà dĩ nhiên là hai con Destroyer đã có mặt nên là khá là khó để mà heal trong combat cho phía của Foggy. Happy has a flute. That's the counter, quote unquote, to the Warsong battle drums of Foggy. DK gần level 5 rồi, nhưng mà vấn đề của nó không có mana. Khi con Demon cũng đang khá gần với ở level 5. Even selling the slippers, there's so little value in selling them, but he just wants the items. Invo potion, heal scroll, invis potion even. Và ở đây thì vẫn còn một cam bên dưới, như vậy là xua level 5 Keeper Staff xuống đây, lấy level 5 cho con Demon. Claws of attack plus 12. Honestly, not that amazing considering this huge army doesn't make that big of a difference, but alright. Rồi level 4. Ôi, nốt một phát nữa anh ơi. Rồi, vào lại bơi mana. Bơm sau đấy staff về và bơm máu ra phía con Demon. Hơi phí quả đấy, lý cố một tí thôi, một con creep nữa là có thể lấy được level 5. Và hiện tại Foggy vẫn là người đang có expand và đang đẩy quân lên khá là đều. Và item Foggy kiểm soát rất là tốt nhá. Score, heal, invu các thứ nó mua bằng sạch luôn. Nó bắt được Foggy, nó bắt được Happy nếu mà nó muốn có item nó phải di chuyển lên cái shop bên trên, và dĩ nhiên là nếu mà nó di chuyển lên trên thì nó sẽ thêm thời gian cho Foggy. Thời gian đang không ủng hộ cho phía của thằng Undead. Bởi vì gần như những cái pha push vừa rồi Happy không giết được nhiều. Những cái tham binh và thằng Foggy đúng ra nó yếu hơn thì Happy không giết được thực sự là nhiều. Bây giờ thì thế nó sẽ khác rồi. Happy đang cố gắng là banh tiền để mà upgrade, sau rồi có lẽ là lát nữa sẽ phi thẳng một phát lên 80 rồi ép vào. Also doesn't include archers anymore, even though they're a good bang for their buck, can of course be sniped really easy. Foggy always operating with multiple groups. Speaking of multiple, double orb of venom now. Ở đây có 2 orb venom lên phía của cả hai con hero rồi. Thậm chí là có cả cái aura trống để mà cộng đam cho phía của Dryad nữa. Và bây giờ thì Happy sau khi mà banh 150 trên 1k tiền rồi bắt đầu xả để mà xây thẳng 2 BH. Và như vậy là với số lượng Dryad đông như thế kia thì sẽ quyết định là lên 2 Slaughterhouse, có lẽ là sẽ đẩy Album và xe. Album thì có thể là chỉ cần một con, nhưng mà xe thì nếu mà nhiều thì sẽ giải quyết được cái đám Dryad kia rất là nhanh. Bán cả tờ rồi gì nữa. Tầm này anh mất tướng, anh nghĩ anh có cửa thắng không? Trừ phi anh có expand. Còn tầm này anh mất Happy nó toàn thế mà. Đến những cái đoạn nó cần all-in nó bán cả nhà tướng luôn. Bởi vì những cái đoạn mà oảng tướng là oảng luôn game thì anh giữ nhà tướng để làm cái gì? Yeah, for sure.
Foggy had the Unholy Aura last game. This time, not so much. Unholy Aura, of course, helps with the auto unit regen. Tầm tham minh này đã không push được expand của thằng NF mà còn chết hero thì chỉ GG thôi. Và như vậy là Foggy cũng giữ dưới 80 để upgrade. Như vậy là Happy sẽ đẩy xuống với 80 farm. Câu hỏi đặt ra là liệu Foggy đã scout được chưa? Có anh NGUYEN ở đây. There's an engine of wind in Foggy's base, and I'm not sure if Happy scouted this yet. See if I can show that would be an amazing scout that would enable Web. Otherwise, if this is a little more sneaky and Happy's not scouting with his Destro, which is not a normal move for an undead, by the way. Số lượng gỗ của Happy khá là ít nên là hình như là chưa có web. Có cả nhà Chimera. Nhưng mà mình nghĩ là cái đợt push của Happy sẽ diễn ra trước khi cái nhà Chimera này xong. Tuy nhiên là với cái anh NGUYEN lên sớm như thế kia thì Foggy sẽ đẩy được một ít hippo, ít nhất là 2 con. How about a high amount of chimeras? Chimera roost next to the Tree of Eternity, and this will not be scouted. But the web will be there, of course. Chimeras dismantle A-bombs, dismantle. Rồi, bây giờ sẽ là cái đợt push quyết định của game này. 542. Bên kia là 4.9999 4,9999. Với việc là tất cả hero của Undead đều full mana như này, con Keeper nó có thể bay màu rất nhanh. There are moonwells. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 of them though. But again, similar to Concealed, real weird to attack for Foggy. And easy to set up a flank. Dryads coming around from the other side, very smart. Ở đây Foggy đang cố gắng để ôm toàn bộ quân được lên trên đội hình của Undead. Tuy nhiên là những cái lúc mà không vào được như này thì nó sẽ phải tách 2 hướng. Đến lúc nó kẹp thì nó sẽ kẹp được từ 2 hướng, nhưng mà nếu mà nó muốn chạy thì nó cũng sẽ phải chạy 2 hướng. Và như vậy là vẫn đang cố gắng là câu mana của Happy trước khi là lao combat. Một điều nên làm với con Demon Hunter. Và như vậy là Happy xả toàn bộ coin ra. Không còn potion mana. Nhưng mà ở đằng sau thì có vẻ như Lick vẫn còn khá là nhiều. Nhưng mà Foggy và Vạ đã xông lên và focus aim vào 2 con xe này. Một Scorpion được cầm lên trên người của con Demon Hunter. Demon Hunter level 5. Demon Hunter level 5 phát burn mana. Tiếp theo sẽ được dùng vào đâu đây? 2 cái xe. Bây giờ sẽ chỉ còn 1 cái xe rồi. Số lượng Dryad vẫn còn khá là đông. Nếu mà có thể dứt điểm được nốt cái xe này thì với cái số lượng Dryad còn lại có thể giải quyết được Dash khá là nhanh. Ở đây cũng vẫn còn khá là nhiều quân cho phía của Foggy, nhưng mà quân toàn bộ Dryad đang đỏ máu. Tuy nhiên là ở đây thì số lượng Fin cũng ít đi rồi. Nên là ngay kể cả Dash có thể bắn được rồng thì cái lượng đam của Happy nó cũng không đáng là bao nhiêu. Dĩ nhiên là trừ đam của con Lick ra. Nhưng mà hiện tại với việc trao đổi chiêu thức như thế này và với cộng với việc không có mana, Invu đấy sẽ là cái để phòng thủ cuối cùng của Happy. Còn nếu không thì Happy sẽ phải TP, đang cố gắng quay ngược lại để êm vào con Keeper. Tuy nhiên là ở đây chói và GG đến từ phía của Happy. Một đều. Từ Creep Round đến cách Foggy Depth Expand đều khá là tốt. Di chuyển Dryad khá là uyển để mà có thể câu giờ. Thực sự là nếu anh em theo dõi những cái lần mà Foggy nó đánh Open Cup với Happy thì càng ngày cái game nó càng sát hơn. Có thể là hồi đầu xem thằng Happy nó thắng tương đối là đơn giản, nhưng mà càng ngày nó càng sát hơn khi mà thằng Foggy nó chuẩn bị kỹ.
1-1 in the European Grand Final in the last Dreamhack for Warcraft 3, the last Nhưng mà dĩ nhiên là về phong độ ổn định thì thằng Happy nó cứng hơn. Bởi vì dĩ nhiên là về số lượng năm thi đấu chuyên nghiệp thì thằng Happy nó hơn là Foggy nhiều. Và thậm chí là nó là một trong những thằng kinh nghiệm nhất luôn. Có nghĩa là nếu mà ở level cao nhất thì thằng Foggy, nếu mà ở cái form cao nhất của thằng Foggy hoàn toàn có thể bằng được Happy, nhưng mà về độ ổn định thì nó không bằng. Đấy là lý do tại sao mà thằng Foggy vẫn hay thua khi mà đánh với cả Happy. Hello. The highest skill level in Europe, we're here, everybody. Grand final. The best of 5 is down to a best of 3 as Foggy claims map 2. And in what impressive fashion that was. From the early game, creep, harass, creep route into the late game stages where he flanked the catapults with his Dryads and Demon Hunter. Just spectacular play by Foggy. And now we move on to Echo Isles. Todd, your expert thoughts on map 3. Well, I've seen Foggy make Warden like the best thing ever sometimes on Echo Isle, but I've also seen Happy make Warden like the worst thing ever. So I'm curious whether Foggy even attempts that at all. There's going to be a lot of mind games involved going into this game. Let's just jump right into it. I got nothing good to say compared to what these guys are going to show us in the game. Let's go. All right, let's go. Rồi, game tiếp theo sẽ diễn ra ở trên EcoEye. Xuất phát ở vị trí 11 giờ sẽ là nai ép màu vàng đến từ Ukraine, đó là Foggy. Và xuất phát
ở vị trí 1 giờ sẽ là Happy. Keeper cho phía của Foggy. Yeah, Keeper. Và sẽ là DK cho phía của Happy. Họ không có gì thay đổi. Mình muốn xem là thằng Happy kế hoạch của nó trên map này là như nào. Ý như là có scout bằng Ako xuống thẳng cái vị trí Mercenary. Tuy nhiên là game này Foggy sẽ equip khá là an toàn thôi. 120 như map này là nó đánh kiểu level 2 xong rồi nó sang nó HH luôn. Nó đạp thẳng vào main của thằng Nef luôn. Nhưng mà để xem là Happy nó có đánh như thế không, hay là nó sẽ đi HH nhẹ xong rồi quýp thẳng lên 3 xong rồi đánh như bình thường. Bởi vì thực ra nếu mà nói là nếu mà DK lấy được level 3 sớm ý, thì ở trên map này tương đối dễ là để tìm thằng Naef để harass, bởi vì nó không có nhiều địa điểm mà thằng Naef có thể trốn được. Cái map này rất là bé. Cũng như là ít ra là map này toàn bộ mọi thứ đều có thể combo được. Chứ còn những cái map mà có những cái cam người đá ấy, thì bọn Naef nó hay để cái cam đấy cho con Demon Hunter thì nó creep gần như là ít nhất là nó sẽ ăn được cái con người đá, nó lấy được item to nhất và XP to nhất. Và chắc chắn là không làm được gì, bởi vì nếu mà không coi được thì coi như là lợi thế của Undead nó hết. Ở đây thì Happy Quip bãi xanh là cây đầu tiên, sau đấy chạy Violin thì phải lát hit tới đây thì con mẹ thằng Happy thằng Happy là chuyên môn được những cái pha như thế này, đéo hiểu kiểu gì luôn ạ. Nó chặn được level 2 của con Keeper nhờ lát hit con Acolyte, sau rồi nó còn coi chết cả con đã chờ vậy luôn. Nói chung là những cái pha này các bạn muốn bắt chết các bạn đéo bắt chết được. Bởi vì nó cũng phải phụ thuộc vào một tí, nó là 50-50, nó là nửa kinh nghiệm nửa may rủi ấy. Bởi vì nếu như bình thường các bạn chạy sang mà con Keeper nó creep được cái con kia sau rồi nó có level 2 thì mọi chuyện nó nói chung là bạn cũng không đến mức thọt. Nhưng mà nếu mà thằng Happy nó đánh được như thế này thì gần như là early game nó đè con Keeper hoàn toàn luôn. Bởi vì bây giờ với việc là Gaunt nó clear được cái expand thì con DK nó sẽ lên được level 3. Và bây giờ thì thậm chí là con Keeper nó còn hết mana thì nó sẽ phải về nó hút Moonwell, mà nó hút Moonwell xong chưa chắc nó đã creep được. Level 3 DK. Thằng Happy nó chuyên môn lên được DK level 3 sớm nhờ những cái pha như này ấy. Và bây giờ thì nó đè thằng này vãi lìn luôn. Nếu mà con DK lên level 3 sớm như này, bây giờ thì sẽ cực kỳ khó. Thằng Foggy thậm chí là stab 150 cũng đã có để mà thằng Foggy, để mà Happy có thể di chuyển dễ dàng hơn. Yeah, this replay will be saved in the encyclopedia of Warcraft right next to comes back swinging. Và những cái pha như thế này là những cái pha mà khiến những cái thằng dưới kèo Happy bị quit rất là nhanh luôn, thể cảm giác bị đè vẫn luôn. Nhưng mà dĩ nhiên là Foggy cực nhất trong số đấy rồi. Người duy nhất ở khu vực EU có hy vọng để mà cản Happy chỉ có Foggy thôi. Early như này cực kỳ khó là phía của con Keeper còn éo lấy được level 3, đừng nói là con Demon. Thậm chí nó còn chưa đến được 2,5. Expand thì nó đặt ở tít tận nhà. Về cơ bản thì nó muốn expand nó sẽ expand được, nhưng mà nó sẽ rất bị delay, và cái pha push đời 3 cộng với Naga của Happy nó sẽ khỏe hơn nhiều. Nhưng mà cái pha ban nãy thì một phần cũng là tại thằng Foggy, bởi vì
cái đam con Hypola thì không thể nào to bằng được. Staying around the creep camps, not allowing the keeper to creep, not committing in too hard when the keeper's there. He doesn't want to lose too much health. Bây giờ về coi level 2 thì cứ 2 chém. Hai chém đấy là có cả góp đam, góp của hai cái circlet nữa. Sau cái coi phát là đi một con Archer. Thậm chí là cái tham minh và thằng Foggy nó creep ở chỗ nhà để mà lấy được level cho con Keeper và con Demon, thì thằng Happy nó ăn mid, nó lấy được item to. Và cái cây Tree of Life nó đặt như thế kia cho nó an toàn. Kể cả nâng là Nature Blessing thì cái thời gian để nó đi từ đây xuống dưới cái expand là cũng là rất nhiều. Cực kỳ nhiều luôn. Đây con Keeper bây giờ 12,5 này, hai con này đi quýt với nhau thì bao giờ cho con Demon 3 được. Ở đây thì thằng Happy nó clear xong mọi mid rồi. Nó bán rồi. À đâu, Invu đây. I think later when he selects all the ghouls, you automatically are shown the items. So I think he's gonna start noticing again. Về cơ bản là thông thường thì ít nhất là nó sẽ bằng level. Thì nó sẽ dễ hơn. Bởi vì là nếu mà con Keeper level 3 sớm cũng sẽ đi gây áp lực bên phía Undead, nhưng mà gần như đánh như thế này thì con Keeper sẽ chỉ có cụm ở nhà cùng với cả con Demon thôi. Thậm chí là thằng Happy nó xuống đây nó coi con Ogre to, thậm chí là nó xả toàn bộ combo để nó ăn hết cái cam này, nó delay level 3 của thằng Foggy. Đấy, nó thấy Foggy nó chạy về luôn, sau đấy vừa đúng timing để mà nó nâng cấp upgrade các thứ, mua off. Có lẽ là nó sẽ phải xuống creep một chút dưới nhà bởi vì nó đang hơi thiếu tiền để mua F3. Anh Cường tí làm ít game. Anh cũng không biết được, còn phụ thuộc vào việc cái bo năm này diễn ra trong bao lâu nữa. Bởi vì hôm nay trước khi về cast là anh đã nhậu rồi nên là anh đang buồn ngủ vào lờ đây. May mà game hay kéo anh lại, không là anh cũng ngủ vậy. Eat through the forest, go for the turtle early on to get level 3 on the Demon Hunter. This might be a slower game this time around. Và game này cũng Happy quyết định là phát expand à? Và cái việc mà Foggy Foggy cũng scout ấy chứ, nhưng mà nếu mà Foggy không nắm được là thằng Happy nó phát expand như thế này thì nó sẽ đánh nặng tier 2 và nó lên rất nhiều Dryad. Và nếu mà đánh như thế thì sẽ rất khó để mà counter lại cái trò expand của thằng Happy. Khi mà về sau quá đông Dryad thì cũng rất khó để mà có thể đánh được. Quá đông Dryad thì sẽ dễ cho việc def nhưng mà không dễ cho việc công và expand của đối phương. Và như vậy là expand đến từ phía của Happy. Cam đâu anh á? Đánh cái này có 2 cam rồi, anh phải tắt cam của anh đi chứ. Không, nói chung là nếu mà bật cam lên mất nhiều thứ lắm. Cái cái production ở bên dưới này, so với cả cái cam của player nữa, đang cắt giải thì thường anh tắt hết cam đi. Rồi, 4-3. Take 3 cho phía của Foggy, và có vẻ như Foggy vẫn đánh 50 farm. Có vẻ như Foggy cũng nắm khá rõ là đối phương làm gì đấy. Nó biết là không có đẩy vào nên là nó cũng không đầu tư quá nhiều quân vào đời 2, nó take thẳng 3 luôn. Thậm chí là Foggy nó banh luôn, nó banh y như thằng Happy luôn, nó banh 50 luôn. Và nếu mà như thế này, nếu mà thằng Happy cam kết expand như này thì chắc chắn nó phải đứng ở nhà để mà nó thủ. Start con Keeper về. Ở đây liệu surround được bắt được Mon Dryad.
sweet surround by Happy once again, getting a Dryad for free. At least he will go to dinner with me, I'm sure. If you invite him, I'm sure as well. Honestly, I think I have a pretty good track record. Like, I have like a 90% success rate of accepting dinner invitations. Who cares about your dinners when we have a grand final to our hands? We have another fight here brewing. Oh, almost a 4-unit surround with ghouls against this Dryad. Expansion now fully secured. Foggy trying Bây giờ to anh sẽ get Win in được some đặt cheap xuống và bắt đầu đẩy damage gấu đến từ and phía fight của time Foggy, forces và across the map. trong lúc mà chạy quân loạn xạ như này, Foggy luồn được con Keeper vào và sẽ mút được 2 dân. Và bây giờ thì sẽ sử dụng con con Keeper cầm, không đưa staff con Keeper à? Đưa staff con Keeper đi. Con Demon là con cầm staff à? Ôi, đánh kiểu này nguy hiểm quá ông ơi. Đúng ra là hai con không phải mất một cái TP đâu. Nếu mà con Keeper là người cầm staff thì staff con Demon về, sau đấy con Demon tự dùng cái staff 150 hoặc là ngược lại. Nhưng mà pha đấy Foggy hơi cuống à? Maybe he sold it. Okay, yeah, that could be it. I think he sold it. Yeah. Okay, he has 2 small ones now. Imagine that's getting dropped in the fight. But hey, we have the big push coming. This was a great transition by Foggy, realizing what was happening with the expo and tried to read it up as much as possible, going into 71 farm cho phía Foggy và 63 farm cho phía của Happy. And Foggy does look to have the stronger army here. But Foggy, Nhưng mà như mình nói, nếu mà đánh như thế này thì scale về late con Keeper sẽ khá là yếu. Nhưng mà nếu mà scale về siêu late thì level 6 Keeper, level 6 Demon nó sẽ bá hơn rất nhiều, khi mà con Demon thực ra là nó có tầm level 5 mà nó có thể burn được hết lệ mana của con DK. Quân của Foggy cũng khá là đông, 71 đầu với cả 62. Liệu cái việc expand như này có hơi sai lầm đến từ phía của Foggy, của Happy không nhỉ? Có vẻ như Happy thấy mình tranh lợi thế về early game nên là expand đến từ phía của Happy, nhưng mà có vẻ như là về trade thì đang không xanh lắm. DK hết sạch mana và bây giờ thì còn phải lo giải quyết cả những cái con Hippogriff về nữa. Bây giờ thì focus vào con DK và có khả năng là sẽ phải TP. Tình hình nhìn không tốt một tí nào cho phía của Happy, và bây giờ đã về TP về. Happy theo những cái game mình xem nó trên ladder thì nó sẽ chuyển sang Temple the Dam và nó đánh 2 Temple the Dam, đánh Banshee để mà thu phục gấu. Nhưng mà tôi không biết là có kịp không, bởi vì Foggy nó đang muốn đẩy luôn. Nó còn đang có lợi thế đánh nhau, nó sẽ muốn đẩy luôn. Nếu mà để thằng Happy nó lên được Banshee thì nó sẽ thu phục gấu khá là dễ. Cái đấy đòi hỏi thằng Naef nó sẽ phải pick con DRF3 để mà silent. This was already the last season, the big problem for Foggy. He didn't know how to answer the mass banshees. And it really seems to be hard to find an answer. Mountain Giants don't really seem to work. Dark Ranger doesn't seem to work at all. If there's a high amount of banshees to steal all the bears, things get difficult. Maybe the solution is strike early, before there's this banshee. Yeah, both upgrades take quite some time, and then you need banshees, and then you need mana on them. Foggy interrupting this creep. Và đây thì Foggy đang cố gắng công thẳng vào luôn. Bây giờ quay ngược trở lại đánh main. The position here for Happy is amazing. Standing behind the towers on Blight, there's no way Foggy can fight here. He does have a huge army though. Looking in his base, do we see any kind of transition? Seemingly not, just more bears. Undead cũng có expand mà. Nhưng mà không biết là cái việc chuyển Banshee của Happy có hơi muộn không? Bởi vì anh không nghĩ là Happy nó có thể giết được thằng Foggy, bởi nó pha push vừa rồi mà nó cần có Banshee. Bởi vì một khi mà Naef nó đã lên cả Dryad, cả Hippogriff thì rất khó để mà Death có thể thoải mái được. Kể cả là có Fin Web gọi Hippogriff xuống. Bởi vì là nó sẽ liên tục phải lùi. Khi mà gấu nó đánh ép thì Fin nó sẽ phải liên tục phải lùi, nó cũng không có nó có thời gian web nhưng nó không thể có thời gian nó đứng lại nó bắn hippo, mà nó sẽ phải lùi, thậm chí là cứ bắn được một phát lùi một phát, bởi vì gấu nó vả liên tục.
really hard to predict if they're coming or not. You can expect it by now, but Tappy's has so much variety in his late game that it's 78 not farm cho phía always Foggy. doing this. It's not set in stone. He's not the 69 robot that cho phía của we, Happy. like to paint him as. But now he should know it's daytime. Đang cố gắng tìm kẽ hở Part of the army, Foggy knows. trong nhà của Happy để công vào. Tuy nhiên là Happy đứng khá là rắn. Bears at 2-2, by the way, strong already. The Fiends still only 0-0, and Happy was able to fight with them fairly well. These Fiends will get a lot stronger with more time, with more upgrades. Và rõ ràng là Foggy không muốn đánh vào nhà của Undead, nó sẽ dụ thằng Undead về một base xong rồi nó đánh base còn lại để mà không phải chạy vào những Nebu, chạy vào chòi băng. Tuy nhiên ở đây với việc bật Illusion lên thì có lẽ là đang cân nhắc đến việc là tông lao vào luôn, bởi vì đang không muốn Happy tích được một lượng Banshee đủ đông để mà có thể counter được gấu. Tuy nhiên là ở đây thì đang công vào trong nhà Undead, cũng như là vừa có Neburian Tower, vừa có cái nhà chính để bắn slow, burn được hết mana của con DK đang ép toàn bộ quân đứng sâu bên trong, và thậm chí là TP để vị trí lại đến từ phía của Happy level 4. TP về phía sau, bây giờ thì có tận 3 con gấu phía đằng sau không đánh được. Cái vấn đề khi mà Naef chui vào đây là gấu nó không dàn ra đánh được. Có ít nhất là 2 con gấu, 3 con gấu đang ở đằng sau đang không đánh được gì. Và bây giờ thì Foggy sẽ phải chạy đi. Và chưa kể là đàn Hippo bị trói. Yeah, but Happy's down to like below 60 at one point. Bây giờ thì Foggy vẫn còn đến 4 con True of the Claw dạng gấu, 2 con dạng thường, tổng cộng là 6 con. 6 con thì tuy nhiên là bắt đầu có Chimera. If they get webbed and the anti-magic is applied, this can also be a huge sunk cost that doesn't do much. They were okay, I guess. There was only one on Shallow Grave, but it was the very last stage of the fight. And this time there's anti-magic shield, which makes them not as great as they could be. Yeah, Chimera does about, what is that, like 70-80 damage or something? So it takes a lot of hits to get through the AMS. AMS protects against 300 damage. Also protects against Dryad Spear poison, by the way. Damage over time, but we don't have that many Dryads anymore, so perhaps not that relevant. Claws +9 for this Lich. And a Tome of Intelligence. This is +10 damage. Riêng là map này có market nên là cũng có thể ra market để mà đúc claw được. From this, another epic game between the two. And of course we have to keep in mind Foggy's expansion is running out much sooner than Happy's is. Absolutely. This would be a game on any other map where Foggy would probably go. Pha vừa rồi có lẽ là công vào cái expand của Happy thì sẽ nhiều khoảng trống hơn cho gấu để có thể vả được nhanh hai cái nhà Ziggurat. Còn ở trong main thì có quá nhiều công trình vướng. Nếu mà đánh thì may ra đứng bên ngoài đánh sập cái BH này thì ngon này. Happy seems to be getting stronger, but I guess so is Foggy. 88 supply, high upkeep. Foggy could go to 100 right now. Foggy đang phá lên trên 88. Số lượng rồng của nó đang là 2 con, thêm cái này là 4 con, thậm chí là stack ra 6 con, nhưng mà không đủ thời gian để mà lên đến 6 con đâu. Bởi vì thằng Happy nó không để yên cho lên rồng đâu. Thằng Happy nó cũng biết là thằng Foggy nó sẽ lên cái gì để counter Banshee, nên là nó đến cái timing nó đẩy là nó sẽ đẩy, nó không cho thằng Happy, nó không cho được Foggy thời gian đâu. Và bây giờ thì có lẽ là Foggy sẽ trade TP. Happy 70 trên 70. Có lẽ là Foggy đang cố gắng câu để xây được 6 con Chimera. Đấy là cách mà Foggy sẽ counter lại cái bọn Banshee này. Lên tầm 6 con Chimera sau đấy giật. Sẵn sàng là đổi expand các thứ để câu thời gian.
Nhưng mà với việc bị farm block như thế này thì sẽ chỉ có 5 con rồng thôi. Bởi vì bị supply block. One upgrade that he forgot about for a long time is Wellspring. At the moment he still has juice, but later on that might be something that he's going to get punished for. 2-1 cho quân bắn xa của Happy. Fairy Dragon cũng được đưa vào luôn để giật Banshee. Nói chung là nếu mà để Foggy nó lên đủ đội hình thì con Banshee cũng sẽ chết khá là nhanh. Và như vậy là trade đến từ phía của Foggy, bởi vì Foggy biết là cái lực phá nhà của mình nó đáng sợ hơn nhiều với cái skill nhồi nước bọt của con rồng. Cái lực phá nhà cộng với cả gồng đam của gấu nữa. Chắc chắn là quân của Happy có thể bắn quân khỏe nhưng mà bắn nhà không bao giờ khỏe bằng Happy. Bây giờ các bạn nhìn cái lượng đam này, và như vậy là Happy sẽ phải TP về. Và ở đây thì sẽ là TP về đây và ngay lập tức là trên đầu của Foggy. Và ở đây thì những cái con rồng này có thể giật được những cái con Banshee khá là dễ. Và tuy nhiên là Keeper bay màu ngay lập tức với việc là DK level 5 và Lick level 4. Ở đây thì con DH vẫn còn ở trong combat và lên được level 5 luôn. Tuy nhiên là Chimera vẫn đang giật được rất nhiều. Finn hiện tại đang chết liên tục ở đây level 5 cho con Lick. DK hết sạch mana. 65 farm cho phía Foggy, 43 cho phía của Happy. Game này có lẽ là sẽ thuộc về Foggy rồi, với cái việc tranh farm quá nhiều như thế này. Cơ hội nào để mà có thể êm được chết con Demon Hunter level 5 với một cái potion heal cộng với cả một cái potion invu cộng với việc có cả gấu hồi máu như thế này nữa. Thậm chí là Foggy có thể đứng bên ngoài để mà dùng cái nhổ nước bọt của con rồng. Thậm chí là bây giờ nó có thể dive thẳng vào luôn khi mà con DK nó đã hết mana rồi. Và bây giờ thì Foggy hy vọng duy nhất của Happy chỉ là 2 con hero mà thôi. Bây giờ TP ra ngoài nhưng mà nói thật là tình hình nhìn không ăn thua. Bây giờ nếu mà đang cố gắng là đánh supply để mà đánh Ziggurat để mà Foggy, để mà Happy không thể xây lại được quân. Mặc dù đấy là 36/70 nhưng mà với cái việc có 2 cái con rồng như thế này nó phá nhà rất là nhanh. Foggy pha đấy đổi khá là tốt, tận dụng cái lợi thế của việc có con rồng xịt nhà cộng với là cái gồng đam của con gấu. Nó đổi nhà rất là tốt. Bởi vì nếu mà đánh quân trực diện sớm hơn thì có thể là Foggy không ăn được. Và như vậy là nát base main đến từ phía của Happy. Và hy vọng nào cho Happy khi mà con Demon Hunter đã lên tới level 6. Bây giờ thì có micro x2 như mọi khi thì tôi cũng không nghĩ là có cái gì có thể cứu được Happy ở đây. Bây giờ có cách nào giết được cái con Demon này không? Bây giờ thì chắc chỉ có thằng Foggy phải lỗi thôi. Hóa luôn Metamorphosis, bởi vì là có lẽ là đang rồng bắt đầu bị tỉa. Và nên nhớ là vẫn còn main của Foggy để mà bốc từ nhà trên xuống. Và Arthur thì vẫn đang xây dần dần con Keeper lên. Và như vậy là Happy sẽ phải dồn về đánh một base. Nhưng mà vấn đề là production nhà xây quân của Happy là bay hết rồi. Bây giờ sẽ chỉ còn gần như là 2 con hero và con Demon Hunter thậm chí là lao thẳng lên. Burn quả đấy được 5 bởi vì coi đã kịp xả ra ngoài. Ở đây thì với việc có một con gấu và một con rồng còn lại sẽ clear nốt. Burn nốt mana. Có lẽ là Foggy điêu đủ đam rồi và bây giờ nên về tích nốt quân lại. Foggy đang cố gắng clear nốt chỗ nhà có thể. Nhưng mà hiện tại thì có lẽ là nên rút về. Thế thôi. Bây giờ không nên để mất những cái con quân lẻ này nữa. Về tích lại quân rồi đánh tiếp. Hiện tại thì về kinh tế là Foggy vẫn đang đều hơn. Happy rơi xuống còn có 23 gỗ thôi. Thậm chí là Foggy còn tự tin xanh chín luôn với cả Happy.
Better be careful. No. Invu đến từ phía của Foggy. Foggy quả đấy đánh hơi nguy hiểm. Foggy không... Back yet. Demon Hunter has to run, but there's a coil and Happy executes him. Is that the end? Foggy đoạn này cố ấy. No way. Có lẽ là Foggy nghĩ là đoạn này lợi thế của mình quá lớn rồi nên là nó không đi về luôn. Tuy nhiên là bây giờ thì Foggy có thể ra Tavern và mua thêm một con gấu nữa chết. Và như vậy là buyback con Demon Hunter. Nhưng mà đúng ra là mọi chuyện sẽ dễ dàng hơn cho thằng Foggy nếu mà nó về thẳng từ ban nãy. Và bây giờ thì tuy nhiên là bây giờ không biết là có BC không. Bây giờ mới bắt đầu xây lại BC, thế nên là Happy sẽ rất lâu nữa mới có lại được cái lượng gỗ của mình. Và bây giờ thì combo vào con Demon Hunter và bây giờ hết sạch rồi. Bây giờ sẽ là right click đến từ phía của Lick cộng với cả Demon, nhưng mà ở đây thì vẫn còn có Moonwell cũng như là vẫn còn con gấu để mà có thể hồi máu ở đây. Bây giờ thì cần thêm một ít Dryad nữa để giải quyết khi mà con Destroyer kia chết thì gần như là Happy không làm được gì cả. Thì với cái hồi máu của con gấu và bây giờ thì Keeper ra rồi. Keeper quả đấy vẫn còn Invu với cả mà quả đấy thì Foggy còn đánh lỗi nhá, bởi vì con Keeper vẫn còn Invu, vẫn còn Score of Heal kìa. Và bây giờ thì Demon Hunter có vẻ như là sẽ hóa Metamorphosis và ở nhà chính là sân bay rồi. Nhà chính của Foggy là thành sân bay rồi. Rồi, bây giờ thì tụ quân đến từ phía của Foggy. Rồi, ngay lập tức là combo vào con Keeper, nhưng mà đó là stab đến từ phía của Foggy về bơm máu cho phía. Và bây giờ là hóa Metamorphosis lên, đập nốt cái shop còn lại đứng ngoài bắn Lick. Có lẽ là nạn nhân tiếp theo sẽ là cái nhà Nebu. Và dĩ nhiên là với cái bắn lan của con Demon Hunter thì cái lượng đam lên dân và nhà của Ades là khá là lớn. Bây giờ thì thậm chí là Dark Ritual cả dân của mình đang cố gắng để mà có thể dứt điểm được con Demon Hunter bằng những phát Nova của con Lick, nhưng mà đã có Invu trên người của con Demon Hunter. Bật Invu lên, burn mana con Lick, chói, có stab trên người của con Keeper, và như vậy là GG 2-1 cho phía của Foggy. What is this game? And I can't believe what we just saw here. Happy leaves Echo Isle. Có lẽ là hơi sai cho phía của Happy khi mà cái game đấy với cái lợi thế early mà lại đánh expand như thế này. Mình không biết là pick Naga và push như thường lệ thì nó có chắc chắn 100% chiến thắng không, nhưng mà nó sẽ dễ hơn rất nhiều cho Happy nếu mà nó đánh như thế. Thay vì là quay về expand xong rồi đánh một game dài như thế này, dĩ nhiên là không phủ nhận những cái quyết định cực kỳ tốt đến từ phía của Foggy, từ việc đổi nhà đến lên rồng các thứ, nhưng mà đúng ra với cái early game như vậy thì Happy có thể push và harass và creep như thế nhá. Happy cái pha push đời 3 Naga thông thường nếu mà đánh như 2 game trước nó sẽ dễ hơn cho Happy khá là nhiều. Có lẽ là cũng là một chút quyết định hơi sai đến từ phía của Happy khi mà kéo game này về hơi dài. Recently, I played a lot of 4v4. I've TP'd under Mass Gym Army. Believe me, it's not a good feeling, and I think Happy just gonna experience that here, even though you're still close after this. Whoa. I don't know what I need, but I definitely need a bit of a break. Both competitors also. Ngay kể cả đời 3 sao Happy không lên dùng băng em. Break à? hai thằng vào mẹ toilet hết rồi. Hai thằng mẹ vãi đái luôn. Ngay kể cả là lát nữa thằng Happy nó có comeback được 3-2 thì nói thật là thằng Foggy đánh, có nghĩa là càng ngày cái level của thằng Foggy nó càng gần với thằng Happy hơn này. Có nghĩa là nó thể hiện tiến bộ thực sự qua kiểu từng giải luôn.
từng lần mà thằng Happy gặp Foggy luôn. Và nó gặp rất nhiều lần nha. Dòng băng nó hơi bị out meta bởi vì nó bị nerf. Còn nerf gì thì đọc lại patch note nha. Với tình hình này mà đánh full game thì khả năng là đến 1 giờ 1 rưỡi thật đấy. Đến tầm ấy chỉ có đi ngủ thôi, không có game gì nữa đâu các bạn. Không, nhưng mà trận vừa rồi xem tôi tỉnh mẹ thằng ngủ luôn á. Tỉnh con mẹ luôn ấy. Trận đấy mặc dù là cũng có sạn nhưng mà Foggy đánh hay thật. Thousands of eyes are glued to the screen here. European Grand Final, happy Foggy. That's not news, but having Foggy with a 2-1 lead means match points. Match points on the next map, which is Tidehunters. Am I right? Yeah, and that's the map on which Foggy recently won when he faced Happy in the ESL Open Cup as well, after getting a lot of Dryads, finding True Shot Aura, finding War Drums as well. I'm a little bit worried that Foggy lets these match points get to his head. I hope that's not the case, because that can be one of the most poisonous thoughts possible. If you're up 2-1 against the guy that always beats you, you're this close, and then you start thinking like, oh my god, I'm actually doing this? No. Forget all this. Only think about the game and your game plan. Play your best, because you're gonna need no less here. Coach Todd has spoken. Let's go map 4.
Foggy upper left hand side. So close to the championship that he's craving for so long. Weekly cups were one thing. The big Rồi, map 4 Dreamhack title Gianter. is a whole different beast, and I Hình như đây là map pick của thằng Happy ấy. too far ahead. Như mình nói là cái map này là một map siêu dễ để expand cho phía của Nugget. Nhưng mà cũng có thể là siêu dễ để mà cho Undead có thể creep. Nên là đây là lý do mà Happy pick map này. Có vẻ Happy khá tự tin vào creep round của mình, cũng như là cũng có thể là bởi vì nó creep dễ nên là nó cũng có lợi cho Gau creep nữa. Happy hay creep lẻ bằng Gau. Để xem là game này sẽ execute như thế nào, nhưng mà mình nghĩ là Việt đéo có ngồi chill sau đấy expand nữa đâu. Hoặc là cái timing đẩy của Happy nó sẽ phải khác đi một tí, nó sẽ phải sớm một tí. Bởi vì có vẻ như là để cho Foggy có quá nhiều thời gian, nó lên được rồng rồi thì không ổn. Nó sẵn sàng nó bỏ nhà luôn mà, bởi vì cái lực phá nhà của rồng cộng sau đấy rồng thêm là gấu thì nó quá là kinh khủng. It was such a good early game for Happy. It was actually ridiculous on Echo Isles. The fact that Foggy brought it back with a beautiful scout and good transition and good harassment. And then the super strong army in the late game. But yeah, he needs to make sure he doesn't lose any more lastings. Ooh, kind of close with that berserker there. Good job by Happy to pull out the sea giant for a long time. That will delay creeping. Makes everything a little wonky, a little uncomfortable. Keeper gets the last hit here, so this Acolyte, no impact later on. The player's forces are under attack. And the first couple of minutes, your creep route is really important. You want to have your own progress, ideally slow down the opponent. Foggy's going to be left to creep level 2 here pretty freely it seems. Ở đây thì Foggy sẽ sử dụng cái chói của mình, và như các bạn thấy là bởi vì creep này nó quá yếu nên là một phát chói level 1 cũng có thể giúp con Keeper có thể dứt điểm và con này khá là dễ. Và như vậy là sẽ là level 2 cho phía của Foggy, và có vẻ là Happy sẽ tự creep bằng việc là ăn cái bãi rùa bên phía sân của Foggy thôi. Only 100 XP at the moment, going for the next turtle, which of course then is. Cái góc này khá là nguy hiểm bởi vì nó gần một góc khuất. Nếu mà có một con whip ở đấy thì nó có thể nổ được xương khá là dễ, và Happy sẽ có rất ít thời gian để mà có thể phản ứng kịp. Ở đây thì con whip để đi check. Level 2 DK chạy ra mua staff trước, và ở đây thì Foggy đi creep khá là nhanh. Có nghĩa là cũng muốn có con Keeper level 3 sớm để đi gây áp lực lên phía của thằng Undead. Hoặc ít nhất là bắt thằng Undead lúc nào cũng phải bám với con Keeper để mà có khoảng trống cho con Demon cũng như là Expand làm những cái khác. Slightly proxy around the corner, which is also very predictable, by the way. If Happy sees this, which he will, the ghouls perhaps can get the cancel, but they're far across the map. Where's the wisp? Ở đây thì không có whip ở gần đây, thế nên là Happy sẽ gây được khá nhiều đam và thậm chí là có thể phải cancel nếu mà không có whip ở đây. Có chói không? Bây giờ chói con không kịp và như vậy là nổ cancel. Phá được hai con xương nhưng mà như vậy là đã bị delay cái expand, cũng như là sẽ phải đứng ở đây để canh, bởi vì nếu mà thằng Happy nó biết rồi đứng ở đây, nếu mà đặt xuống một cái nó chém thì chắc chắn là phải cancel. Ở đây thậm chí là phải nổ thêm một phát nữa. Những cái phát nổ whip khi tách như thế này nó đem lại cho bạn ấy XP, nhưng mà nó cũng không phải là hay lắm bởi vì nó sẽ đánh vào cái lượng gỗ của các bạn. Ở đây thì Happy creep một con, có thể mất hai con này. Cái này phải target lại creep khá là nhiều và creep được như thế này. Level 3 DK. Và chắc chắn là phải chơi ở cái lượng ping nó phải tầm 15 đến 50 thì nó mới có thể target được creep như thế. Cho những ai chưa quen với cả cái target creep này thì đơn giản là khi mà toàn bộ creep nó đánh một con rồi thì các bạn click attack. Các bạn chỉ cần lệnh click thôi, chứ còn các bạn chưa cần phải đánh nó thật, là nó sẽ chuyển attack sang cái con mà các bạn chuyển. Mọi người có thể xem lại cái VOD hướng dẫn
they're not gonna fail Hình early như on. là We're gonna go to the late game. cơ bản So của it's mình already để mà time for xem us lại and xem for these là players to wonder cái what's how we're retarget gonna creep play này như this nào. time. Push or expo? Vẫn creep được, nó vẫn ăn XP như bình thường So mà. far, the push seemed to Có look liên a quan gì little đâu. better if you ask me. But Foggy also very ready. Oh, look at this archer, all hidden. He knows exactly where Happy is coming from. But can he react to this in time? Keeper was about to move to Happy's base, but it's feeling forced back now. Thằng Happy nó để ý kinh quá lì, con DK click đường thẳng nhá, mà nó rẽ, nó chỉ cần check đi một tí thôi là nó biết ngay là có con HR2 ở đấy. Nhiều hôm nay em không biết cái đấy, không để ý cái đấy, nên là nhiều lúc tưởng hack map. Nhưng mà đơn giản là nếu mà nó để ý đường chạy của DK, một khi mà tôi click một đường thẳng mà nó đang chạy, mà trước mặt nó đã có chướng ngại vật gì mà tự dưng con DK nó lách sang bên trái hoặc là lách sang bên phải, thì phải chắc chắn là có một con HR nó đứng 2 ở đấy. Cái này ông nào đánh NF phải nhớ nhá, để mà biết, không phải bảo người ta hack map. Ở đây thì với việc là có nhiều staff nên là sẽ cứu được con Demon Hunter, nhưng mà rally point lần sau phải cẩn thận hơn. Okay, Shredder, we've seen this before. Lots of normal damage makes it relatively easy to creep this camp, but it's not going to be relatively easy to hold this Happy push. Ở đây thì Happy sẽ vào đây delay. Mặc dù là không kiểu gây được dam lên creep hay là gì, nhưng mà khiến cái expand này không lấy được tiền. Và bây giờ sẽ buộc Whip phải ra để cố gắng chữa, và bây giờ thì Happy sẽ núp mấy con Whip đấy. Và dĩ nhiên là sẽ ảnh hưởng đến lượng gỗ. Nhưng mà Foggy đã chủ động mua Shredder nên là sẽ không phải quá lo về cái lượng gỗ đâu. Tuy nhiên là ở đây thì không đủ xương. Mình nghĩ là không đủ xương. Foggy đã về kịp rồi. Và bây giờ sẽ phải combo và chạy. Nếu mà có thêm một pack xương nữa mình nghĩ là phá được, bởi vì với cái nút kia thì nó sẽ giết Foggy, thì Happy sẽ giết được khá là nhiều whips. Every single bit of HP helps and matters. Nature's Blessing almost done, also amazing. He has a lot of wisps ready. Needs to invest a little bit for repair, and Happy is pretty much the only thing he does at the moment. He's neglecting the Lich progress big time. Rồi, bây giờ thì toàn bộ combo được sử dụng vào xả vào whip để không cho đối phương có thời gian dễ dàng để có thể lấy được vàng. Khá là khó chịu đến từ phía của Happy. Vẫn có 2 con whip máu đỏ chạy được vào. Tuy nhiên là nên nhớ là với việc phá như thế này nhá, whip nó còn phải chạy ra để chữa và rất có thể là bị dứt điểm. Và điều này khiến thằng Foggy nó không thể nào mà kiểu thoải mái để mà có thể creep được. Hiện tại thì Foggy vẫn đang đi creep bằng con DH, nhưng mà có lẽ là con Keeper sẽ phải về để mà đuổi 2 con hero đi vào level 3. Còn Demon Hunter hero harass, try to kill some archers, then fall back and then go heavy onto creeping yourself. But this time, it's all about the economy for Happy. Đánh khá là nặng vào kinh tế của đối phương. Như bình thường thì chúng ta thấy là sẽ có những pha đi ép creep của Happy, ép vào cái creep của NF, nhưng mà ở đây thì đây đang cố gắng để mà cứu con, và đây staff lick coi về. Tính toán khá là kỹ, và bây giờ sẽ là một pha push đến từ phía của Happy. Thậm chí còn creep bãi này thì có thể là ăn được 2 cái con Sea Giant cộng với cả con mất Golem, nhưng mà kể cả là creep xong 2 con đấy cũng sẽ nhận khá nhiều đam. Mà bây giờ thì cái đợt push nó đang tới. Nói chung là cái pha push này vẫn là tín hơn cái việc expand của là Happy khá là nhiều. Rồi, cái engine of War sẽ bị sập, và tuy nhiên là ở đây thì ăn được con người đá to nhất, nhưng mà ui, illusion
sẽ đỡ được pha coi đấy cho phía của cho con Keeper thật. Tuy nhiên ở phía đằng kia thì Invu đã được dùng, nhưng mà trên người của Foggy còn có một cái bình máu to, nó sẽ đỡ cho con Demon khá là nhiều đam của thằng Undead. Tuy nhiên là chênh lệch về farm là không nhiều. Nếu mà NGUYEN đánh như thế này thì nó cần rất nhiều chênh lệch về farm. Thông thường thì farm NGUYEN lúc nào cũng phải đông hơn thằng Undead, bởi vì nó sẽ không có những cái con không có unit gì thực sự hiệu quả ở thời điểm này để mà spam trừ Dryad. Gấu thì quá lâu để mà có thể lên được. Bây giờ chỉ có spam Dryad, mua potion và hay hero để thủ, giống như cái game ở trên Warcraft thôi. Nhưng mà game này thì cái kịch bản nó khác hẳn. Khi mà về kinh tế, Foggy cũng bị harass từ khá là sớm. Toàn bộ mọi thứ của Happy là toàn dồn vào đánh vào kinh tế đối phương thôi. Không có một tí nào gọi là delay creep của đối phương cả. Nó toàn đập vào whip cây thôi. Level 2. Bây giờ thậm chí là đem thêm cả con shader khi mà cái lượng gỗ nó khá là nhiều rồi. Và nếu mà đánh con shader này thì khả năng cao là sẽ phải sử dụng staff, bởi vì cái shader này rất là đắt. Tuy nhiên là ở đây thì focus vào con DK, tuy là giơ tay lên coi, nhưng mà đấy là phát mana burn, ngăn không cho Happy có thể tung ra phát coi, và như vậy là 26 máu. Demonter chạy được, bây giờ đang cố gắng êm vào con DK. DK có gì để chạy không? Có potion. Và bây giờ thì sẽ là cơ hội để mà Happy có thể rỉa được rất nhiều Dryad. 46 với 39 vẫn không phải là một supply lý tưởng cho Foggy để mà đánh nhau. Chưa kể với việc là sử dụng Moonwell khá là nhiều, bây giờ thì sẽ phải phụ thuộc vào potion ở trên shop để mà có thể cứu được hero. Và chưa kể là bây giờ thậm chí còn sập cả shop nữa. Còn Demon ngay sau phát lúc này nó sẽ phải sử dụng phát potion. Và bây giờ thì thậm chí là nếu mà đợi thời gian để cái Agent of Wonder ở nhà chính lên thì có lẽ là cái nhà expand này sẽ phải bỏ. Thời gian hiện tại đang không ủng hộ Foggy, khi mà cái lực focus của Undead hiện tại đang càng ngày càng khỏe. Với việc là có con Naga liên tục bắn slow của con Demon này rất khó. Con Demonter chỉ có thể là burn mana xong chạy đi. Tuy nhiên là ở đây thì Fog Lightning và quay ngược trở lại focus vào con Keeper. Tuy nhiên là ở trong tích tắc thôi. Foggy đưa staff cho con DH, sau đấy là staff con Keeper về, staff con Demon Hunter đi để mà không bị Nova. Đến từ phía của thả cái đéo gì mà thả, đã đéo hiểu gì ông kêu thả. Đừng phát biểu nữa chim, phát biểu nữa ta chửi đấy. Fog Lightning luôn. Bình thường nó toàn nâng cái mana nhá. Nhưng mà ở đây thì nó chuyển ngay Fog Lightning của TP. Thể tôi ghét nhất là mấy thằng đã xem đéo hiểu gì, sau ấy chỉ ngồi nhìn stat, sau ấy bình luận về game. Sorry anh em, nhưng mà mấy thằng phần này tôi phải chửi. 45 cho phía của Foggy, 52 cho phía của Happy. Foggy, great hold so far, but this is the toughest push yet. Staff on the Keeper. That's not the resources you want to invest. You want the potions, you want the scrolls, but it ain't. Invu né coi đến từ phía của Foggy, tung ra phát mana burn. Như vậy là con Naga bây giờ sẽ chỉ spam mana được tên băng rồi. Bây giờ thì núp vào con DH tụt xuống còn nửa bình, coi cứu con Fin. Bây giờ tiếp tục êm vào con DH. Như mình nói thì cái game này sẽ khó hơn cho Foggy rất là nhiều, khi mà số lượng supply chênh nó không cao, 54 và 49. Bây giờ thì với cái lực right click này thì những con DH này sẽ chết khá là nhanh. Thank you Đặng Lâm. Không, nhưng mà anh phải công nhận chửi sướng thật. Rồi chết con Demon Hunter, và như vậy là cái cây này sẽ sập. Và khả năng cao là game này sẽ thuộc về Happy rồi. Khả năng cao sẽ là 2 đều. Và như vậy là 2 đều, chúng ta đến với game quyết định. Yeah, we had a lot of one-sided
series in the playoffs here. It was only 3-0s except for this 1-3-1 series, and finally we're getting a 5-mapper in the grand finals. We had to save Chúng ta the sẽ đến với best for game cuối last. quyết định. Happy, was he angry here? Because that was somewhat one-sided. He was playing very aggro, caught the tree, sniped it. Big mistake by Foggy not to have any wisp around and being able to prevent that. And then Happy, he had some sick escapes. Không phải không hợp phép expand mà phát expand nó không khỏe, thực sự là không thể nào push thì mới phát expand, chứ còn lui về phát expand thì thực ra thì mình cần xem lại cái game kia kỹ hơn một tí để xem là thằng Happy nó đánh lỗi ở đâu. Nó cũng có những tham linh nhất định thằng Happy nó khỏe. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại là với cái lợi thế ở early game như thế thì với cái việc là quyết định quay về expand là hơi sai đến từ phía của Foggy. Đến từ phía của Happy, bởi vì với cái lợi thế early như thế thì cái pha push của nó có thể mạnh hơn rất là nhiều. Bởi vì early harass được thì cái pha push đấy nó sẽ khỏe hơn. Nếu mà early đánh ngang hoặc là không harass được quá nhiều ấy thì ok, không còn cách nào nữa, push có vẻ hơi no hope thì có thể phát expand. Nhưng mà ngay kể cả thế, ví dụ như thằng 120 ấy, nó cũng không bao giờ nó đánh phát expand đâu với cả Keeper Demon đâu. Nó toàn đánh như thế này, nếu mà giả dụ nó không push được thì nó sẽ đi quip quanh map, sau đấy nó cố gắng nó push vào một phát nữa. Bởi vì con Keeper nó scale về late khá là yếu. Summer không gặp nhau ở chung kết á? Tôi tưởng chung kết Summer cũng là Foggy với cả Happy cả. Ban đầu Foggy lead rồi lật rồi. Season finale. This was the last commercial break, and now we're ready, and now we will decide who's going to be the ever reigning European champion at Dreamhack. Happy versus Foggy, round 5. It's been a beautiful rivalry of theirs over the years. Absolutely epic games, absolutely epic finals. We
We had some amazing matches already, and now the conclusion to be made on Last Refuge. Like last time, and thinking back to last time. Sao nó không dùng đồ họa Reforged? Ban đầu Dreamhack dùng Reforged ấy, sau ấy bị chính các player Warcraft 3 chửi nhiều quá nên là nó phải dùng hình của Classic. Chứ còn hồi đầu là dùng hình Reforged ấy. Let's see what we get here for our decision. High stakes. $2,400 on the line, EPT points on the line, but I guess this is what these players care the least about at the moment. This is about the championship. This is about pride, honor, bragging rights, and for Foggy to just prove the world that he can do it. Can you beat Happy 3 times in one series? It's been a long time since that happened. Is Foggy writing history, or is Happy gonna claim the throne for the 7th time in a row? It's all down to Last Refuge. Reforged đẹp nhưng mà phải có cái mod. Phải có cái mod cơ. Còn official Reforged thì vẫn không. Đúng rồi. Chính xác ấy. Cái này là Reforged mà, nhưng mà là đồ họa Classic. Reforged nó là tên gọi chung của một cái game trong đấy có 21 đồ họa, ok chưa? Classic và Reforged. Chứ không phải Reforged là phải hình Reforged mới gọi là Reforged. Bây giờ Warcraft 3 nó là một bản. Nó có 21 đồ họa. Anh em cứ hiểu như thế cho nó dễ. Ok, Last Refuge sẽ là game cuối cùng. Undead vs Naive. For Foggy, it was more of a marginal, steady increase as opposed to Happy's meteoric rise. But Foggy nowadays himself an absolute world-class player. DK vẫn sẽ là DK Keeper. Map này là một map không dễ lắm để lên được level 2. Sao Phím? Quá nhìn mẹ. Hình như hôm qua giờ này Foggy với cả X-Slot cũng bị spike thì phải. Nó chọn được anh tưởng mũ rồi auto reforge xịn. Hả? Nó chọn được là sao? Almost unprecedented in European Warcraft. It was always Happy versus Foggy, and at the World Championships they're probably gonna Reforge cái gì mà reforge xịn với reforge không xịn, anh em đang nói cái gì đấy? Map này sẽ hơi khó cho Naive để mà lấy được level 2 khi mà quip xong cái cam đầu xong mọi thứ nó rất là xa. Nhưng mà dĩ nhiên là để xem là Spike là nó nhảy ping đấy. Thường thì delay nó là cái việc mà em bị 200 ms chẳng hạn, thì cái đấy nó gọi là delay. Nhưng mà em không bị spike, tức là em không bị nhảy, có nghĩa là em 200 ms nhưng mà nó dao động chung quanh khoảng đấy, có nghĩa là em vẫn đánh với một cái ping cao nhưng nó ổn định, cái đấy gọi là delay. Còn spike có nghĩa là có thể là nó 15 ms thôi, nhưng mà có lúc nó 15, có lúc nó nhảy đến 50, có lúc nó nhảy lên 100. Và cái kiểu đấy nó khó chịu. Nó khó chịu hơn delay nhiều. Ngay kể cả là ping của em nhảy từ 15 lên 100 là nó đánh nó cũng khác hẳn rồi. Sau đó nó cứ nhảy qua nhảy lại thì cái đấy nó gọi là spike. Moon với Happy solo ai ăn anh, lần cuối cùng mà offline với nhau là Happy ăn. Còn game ladder thì em có thể xem trên mạng có rất nhiều, anh cũng chưa xem hết được. Nhưng mà lần cuối cùng Happy với Moon gặp nhau offline ở WGL là lâu lắm rồi. Anh nghĩ là từ 2019 trước Covid thì phải. Còn dĩ nhiên là tất cả những lần gặp sau đều là online hết. He just dominates this region, which makes it all the better that we finally might get to see him very soon offline against the Asian players, because that's the big question. Would he be able to do as well? I asked before the viewers what they thought Happy was going to be able to do, and like some of them were like he would win 100% tournament international. Some of them were saying 99, some people were saying 90, and then like
Some were thinking a little bit lower than that, but everybody's convinced that he's going to have a very high win rate against anyone in the world. And the beautiful thing is that we might finally get that answered. I cannot wait for it. And even now Cuối against Foggy, 2017 seeing Đây him là lâu lắm rồi. be challenged Thế even là more. xem anh trên YouTube hay là có xem anh từ hồi Talk TV Like I've không? been over this before. It's Foggy, Bởi just vì hồi anh làm practicing like a anh madman, figuring things out, stream đầu and tiên then anh stream lên cái Talk TV. getting better consistently as well. Giờ mua game của em không có visa hay tài khoản thanh toán quốc tế, mua cách nào khác And it is, anh? of course, not only the Asians, Anh cũng it's không also biết Hitman là and bây giờ Topre. bởi vì về cơ bản thì PayPal PayPal là free và bây giờ hầu như là ai cũng có thẻ ngân hàng đúng không? PayPal thì là free rồi, bây giờ em chỉ cần link cái các ngân hàng của em vào PayPal thôi là em thanh toán được mà. Nhưng mà nói chung là để thanh toán nước ngoài thì em cần một cái visa chứ, nếu mà em không có thì hơi khó. Bởi vì để mua nước ngoài mà. Yeah, the stakes are high. Nếu mà không có visa credit hoặc debit thì hơi khó. The heart is pumping right now. He's so close. Again and again, he gets so close. He's done it before in the small tournaments. Now it's up to him to prove it also on the big stage. Perhaps relevant, by the way. Last Refuge, that's a map that Happy would sometimes veto, but that is our last decided map here. Whew. High stakes. Remo, do you think it favors anybody? Any predictions? Any secret coaching techniques? Tưởng Divine một đợt bị kiện sập mà. I think there's any, especially Bởi vì nếu mà bán game kiểu nó là hơi phá giá đấy. what they have to do. They just need to execute on a high Phá level. giá vãi lìn luôn đấy. React to the opponent properly. I think Happy pulled a fast one there on map 4, harassing the expansion. Dĩ nhiên là có nhiều nơi bán nhưng mà nói chung là nó chưa đến mức quá to, bởi vì cái đấy mà to là bọn nó tóm ngay. Bọn nó không để qua mặt đâu. Nhưng mà bọn nó biết, có thể bọn nó biết nhưng bọn nó lờ đi, bọn nó nuôi đợi to rồi bọn nó mới bắt. Đủ to thì bọn nó mới bắt. Nhưng mà nói chung là cũng có nhiều chỗ nó làm kiểu đấy, anh em có thể. Mình thì thường thường mình mua official chứ mình không mua qua trung gian. A better position, probably been a little better, but it's the tiniest of mistakes that decide these games. Weird situation, of course, between them. Happy, when he returned to the scene, everybody was kind of baffled that his prize money was so low. He was at around, I don't know, 12k, 16k. Like, everybody respected him back then for his skills, but he was never the one winning the big tournaments or even qualifying for the big tournaments. For example, he never made a big splash at WCG or at BlizzCons, but once he returned with his StarCraft experience, he was just a new force, like a new kind of player. Definitely the best that Europe has looked, in my opinion, ever. Of course, there's some people who will argue the good old day, back in the day. But of course, the level of play has steadily been increasing. It has been nothing short of amazing. The level of play that Happy was able to bring to Europe, and Foggy also being able to follow. Of course, on the ladder nowadays, also a lot of Chinese players and Koreans are found on the ladder. That has pushed the level as well. And by the way, guys, we're having a bit of an issue hosting the final game, but I'm gonna have it fixed soon. Yeah, just want to make sure everything is perfect. Of course, if you are inspired by what these players bring to the table, you can learn the game yourself, everybody, and the perfect place for that is Warcraft 3 Gym. It's a wonderful community initiative that we got there. They have a Discord server and they have a great homepage. Warcraft-gym.com is the address where you find creep routes, where you find pretty much everything you need to know that you about this game. And of course, coaching there as well. GNL is starting soon again. If you want to read some articles about Warcraft 3, then warcraft3.info is your place to be. We got
excellent interview with Kraft there, for example. It's also your source for replays. The Dreamhack replays will be there for sure in no time. And stats and ELO rankings and everything. Alright, it feels like there's an extended situation right here. Yeah. Sorry again, guys. Still trying to get the host underway. Should be resolved now. Big thanks to the admins once again, who have been working alongside us and the players for all these seasons, investing their time, doing their best, and we want to bring this to a close, of course, as well as possible, with the best conditions for the players that we can manage. Also, of course, a shout out to all the devs who support Warcraft 3 the way they do. Really, really impressive. And my special shout out, because they are kind of the unsung heroes and we don't mention them often enough, the Liquipedia editors who enter every single result to the Liquipedia homepage. Even dating back to beta tournaments in 2002, they're digging up results with a Wayback Machine, put them there to have the accurate esports earnings for Warcraft 3. Of course, we have a long history with this game. And from the biggest tournaments like Dreamhack and WGL to the smallest community interactions like, for example, 4-players cups, random cups, whatever. 4-players cups, by the way, absolutely amazing as well. Bronze cup, Là giải quyết vấn đề về host à? For every skill range, they got something. Ôi, còn một game thôi các anh ơi. In an unintended way, but 12 giờ 45 bên em rồi anh ơi. start here momentarily. And the awesome thing is, of course, going to have another great game after this one. The finals also of America happening in around 1.5 hours, something like that. Today is the big day of revenges, as we saw in the Asia region as well. Foggy still has the chance to make it here in Europe, and Cruncher could reclaim the throne from Hitman. It's gonna be a banger matchup for sure. Cruncher looking good yesterday against Kiwikaki. If you haven't seen that game on Shallow Grave, go out of your way. If you watch one game for the rest of the year, it's that one. Yeah, that was a crazy game. With ultimates, with everything that you can enjoy, 2 base play, tier 3 was crazy. Last review, here we go. Another try. This took a few attempts, but now I think we should be good to go. Todd has been in so much shock, he couldn't believe it. But Wait, what? we're ready to start this. Wait, what? Where am I? Just waking up. All right. Hey, we haven't heard from you in a while. How you doing, Yeah, Todd? Todd, how you doing? I'm struggling to join the game for like 10 minutes, dude. I think Yeah, you're just we all looking are. for more jester costumes. I'm looking for a wig. Or you? Oh, you are the one ordering that for me? That's nice. Thank you very much. Well, you'll pay me back, obviously, but... Obviously. Hey, we got it, everybody. This is the grand final. The last map of the grand final. The last map of the Dreamhack Warcraft 3 European circuit. Happy versus Foggy round 5 in their 4th grand final against each other. So far, it was happy, happy, happy. Is this gonna be Foggy? The decision. Let's go. Rồi. Cuối cùng thì game cuối của loạt mùa năm này cũng diễn ra ở trên Last Refuged sau một số sự cố về ping. Xuất phát là vị trí 1 giờ sẽ là NIF màu vàng đến từ Ukraine, đó là Foggy. Và xuất phát là vị trí 7 giờ sẽ là NIF Undead màu đỏ đến từ Nga, đó là Happy. Undead vs NIF ở trên Last Refuged. Chứ mình đã nói là map này là một map Undead có thể cho DK sang luôn để mà có thể delay được level của con Keeper.
Nhưng mà thực ra với cái style play của thằng Happy gần đây thì cũng chưa chắc. Gần đây thì nó đang nặng về việc là đẩy ba nhanh nhất có thể thay vì là delay on keeper, có nghĩa là nó đôi lúc mà nó kệ mẹ on keeper luôn đấy. Trận Happy, trận Hitman là trận Dreamhack NA anh. Reason NA. Cruncher với cả Hitman thì phải. That here for the final game. I don't even want anything for Christmas. I'm gonna be satisfied. Reason NA. Chocolate or socks. I'm gonna không liên quan gì đến Reason của EU cả. Nhưng mà dĩ nhiên là có thể là Happy sẽ gặp Hitman bởi vì ở Dreamhack offline vào sắp tới thì là sẽ là offline các Reason với nhau thì chắc chắn là có Hitman và Happy rồi. Hitman thì ở NA em không rõ là được bao nhiêu slot nhưng mà chắc chắn là Hitman là thằng nhiều điểm nhất NA. More difficult than most other maps. For sure. Man, it feels like yesterday when we were sitting here in summer of 2020 with like 40 degrees, sweating, exhausted, and now ở đây thì có vẻ như là DK sang sớm, thậm chí là with a big finale. Happy storming across ruthless. Em nhớ là title em ghi đầy đủ mà anh. Em ghi chữ EU to vãi lìn mà. Deny the acolyte, and he does. And here we see it, hyper aggressive play. Usually Happy behind this would go backpack, and he is. So once again the early game plan stays the same. The DK starts to. Bây giờ thì sẽ khá khó để mà cho Foggy có thể lấy được level 2 nếu mà chỉ có mỗi Trin. Nếu mà với chói thì sẽ dễ dàng hơn trong việc gây áp lực lên con DK cũng như là bớ mấy con xương mà lấy EXP khi mà có đủ Archer. Nhưng mà nếu không thì bây giờ sẽ phải đợi. Và Happy đã bắt đầu nâng backpack và equip bằng gao rồi. I like that Foggy is a little more careful than he was in the fall finals. This is a lesson he learned. There is, especially if you're as good as Happy, the possibility to pull all the creep camps together and then you have to face a lot of Happy. plus the Hiện tại thì Foggy vẫn that's exactly what happened in fall, right? So this time very very careful dancing around. Đây là bản Reforged nha. Đây không phải bản cũ nha. To prevent these camps being pulled together. 3 archers, it's a very very slow progress on the keeper. Ở đây thì Happy vẫn đang cố gắng là cướp được, tuy nhiên là ở đây thì 3 con Archer cộng với con Keeper nó tạo thành một cái bức tường vô hình chung là block, và khi mà ăn được 2 con creep bé này cũng có thể lấy được level cho con Keeper lên level 2. Vẫn đéo đủ à? À đây, đúng rồi, sau con này là lên được level 2. Rồi, gọi xương lên. Ring and sentries. One good, one bad item. Happy could certainly use some detection right now up here. Wouldn't it have been possible for Happy to throw a coil at this Warlock Nightcrawler? Is that not worth it? He's full mana anyway. Did he miss the timing? Yeah, I think he was just looking elsewhere there for a moment. Có vẻ như là Happy vẫn chưa tung ra bất cứ pha coin nào. Gao bây giờ sẽ chạy lên Harat luôn đến từ phía của Happy, có lẽ là đang muốn tìm một cái tree of life, nhưng mà Foggy cẩn thận rất là nhiều. Nó đóng tree of life thậm chí là tít tận ở trong cạnh cái Engine of War của nó, có nghĩa là nó sẽ phải đi bộ một khoảng rất xa, nhưng mà ít nhất là nó chắc chắn nó sẽ lên được cái tree of life. Chứ như bình thường bọn nó xây ở ngoài thì với cái pha kéo gao như này gần như chắc chắn là sẽ cancel, nhưng mà nếu mà nó xây tít sâu bên trong này kia với những cái vị trí mà quân có thể block được thì gao của Happy sẽ khá khó để mà có thể lẻn ở bên trong để mà có thể cancel được cái expand. Rồi, pha đấy là coi, nhưng mà vẫn chưa đủ để lấy được level 3 và cắm một pha mắt đến từ phía của Happy. Bây giờ Gao thì sẽ về để creep, còn DK thì vẫn sẽ ở lại để mà Harat có thêm một phát coi nữa và đang cố gắng chém để mà DK có TP không? Rồi, giết được một con Archer. Như vậy là không có stab đến từ phía của DK, nhưng mà đây là vụ Gao quay trở lại để mà cố gắng surround Keeper. Như vậy là không ưu tiên lắm level 3 cho con DK ở trong game này, mà đánh khá là nặng về Harat, còn Keeper ở EXP khá là thấp. Và ở đây thì
full mastery of Undead that Happy has been able to achieve, knowing exactly when. Giao diện hình ảnh cũ thì không có nghĩa đây là bản Foggy though classic finds a em. nice way of poking Happy a little bit. Here's the tally staff from the one shop going to Foggy and not Happy. He was so successful with that item against the two humans, against Johnny Cage and against Hog. But of course here in the middle there are two shops, so you steal Ở đây thì bây giờ thì thậm chí là con Demon Hunter đã ra rồi, nhưng mà có nghĩa là cảm giác như là thằng Foggy, thằng Happy nó game này nó delay được về level của con Keeper khá là nhiều, nó khá là sẵn sàng làm chậm level của con DK. Thằng Happy cái quick round với cả cái cách nó tiếp cận nó thay đổi theo map. Ở đây tuy nhiên ở đây là có một pha hóa Moonwell để mà né coi đến từ phía của Foggy. Start con Keeper về ở đây, nhưng mà dĩ nhiên là khi mà Keeper keep cùng với cả con Demon Hunter thì sẽ là chia XP ra. Levels on both sides underwhelming, but this will change in no time. Và bởi vì là thằng Foggy nó đặt cái cái Tree of Life xa như thế, nên là nó bắt buộc thằng Foggy nó phải nâng cái Nature Blessing sớm. Cái Nature Blessing nếu mình nhớ không nhầm là nó mất tận đến 150 gỗ cơ. Nên là cái lượng gỗ của thằng Foggy nó sẽ tốn hơn rất là nhiều. Phải chi 150 gỗ sớm như thế là vấn đề rất là lớn. When Foggy was on his first match points, and they were in Foggy's inventory. So I think RNGesus just really wanted to see game 5, and who's to blame? So be masked for the keeper, decent, I guess. What's Happy doing? Going for the lab. Ở đây thì Equip Lab trước. Big experience here and also big consumable mana stone. Now would be the best time imaginable. Rồi, bây giờ thì game nó khá là tĩnh rồi thì anh mới nhắc lại là Warcraft bây giờ nó là một game gọi là Warcraft 3 Reforged và nó có 21 đồ họa Classic và Reforged. Nó là 21 đồ họa trong một game. Và cái game đấy nó gọi chung là Warcraft 3 Reforged. Ok chưa? Nói chung là anh em có thể lên wiki, anh em search War3 Reforged, nó sẽ nói chi tiết khái niệm luôn thì anh em sẽ hiểu được. Còn nó có cách để mà nhìn biết ngay là hình của War3 Reforged hay là War3 Classic. Mặc dù cả hai cái đều là đồ họa Classic. Nhưng mà mình nói thì kiểu gì anh em cũng quên nên là thôi mình không nói nữa đâu. Is it all lining up to this push? Foggy's got a hold. Happy's giving him valuable seconds, and it is the great mana potion. What were you saying about RNGesus wants a new champion? Well, he got 3 trash items and 1 good one. I think my point still stands. 46 farm cho phía Happy, 48 farm cho Foggy. Nửa lít của con Demon phải spam khá là nhiều cây đến từ phía của Foggy, nhưng mà cái mà Foggy muốn là delay cái đợt push này, và bởi vì là chưa có Destroyer Form nên là Happy cũng khá là thận trọng trong việc là combat. Nó bắt buộc phải có Destroyer Form để mà nó có thể giảm những cái pha chói của Keeper. Còn Foggy thì nó chấp nhận là kể cả là nó hóa Destroyer lên, nó hút cây, ok cũng được, nhưng mà cái việc đẩy như thế là để Foggy nó có thêm thời gian. Trên cái quãng đường mà từ nhà của Undead về nhà Naef là nó có được thêm tầm mấy giây để nó chuẩn bị rồi, để nó set up rồi. Và nó sẽ cố gắng là giữ cái vị trí mà nó đóng Angel of War này. Góc đấy sẽ khá khó để vào, và góc đấy hình như là có một góc trên đồi. Và có vẻ là Happy sẽ phải chuyển sang đẩy ra main, bởi vì ở cái vị trí này khi mà thằng Foggy nó giữ được trước thì khá khó để mà đẩy lên được. Và Happy sẽ phải đẩy thẳng vào main. Mặc dù là Foggy tấn công từ đằng sau nhưng mà thực sự là phải TP về. Thằng Foggy quyết định đúng, bởi vì nếu mà móc từ đằng sau nó không tận dụng được Moonwell, nên là nó TP về luôn. Và nó tận dụng cái Moonwell của nó. Left alone for a little while. Happy going for the archers, which are of course so frail, splitting his forces right now.
Ở đây thì Happy đang Gau đang đi hơi quá xa, tuy nhiên là ở đây thì Demon đang bị cách ly so với cả đám quân còn lại. Còn DK có một cái potion to. Bây giờ đã bật lên để coi, và bây giờ thì con Demonter vừa burn mana xong nên là chưa thể burn được luôn. Và chưa kể là nó bị focus như này. Item của con Demonter cũng rất là nhiều, nhưng mà cái lượng damage của trên con Demonter cũng còn rất lớn. Nếu mà giữ được Gau Frenzy thì nó deal rất nhiều damage lên con Demonter luôn. Nếu mà không giữ được 5 con Gau Frenzy thì đam lên con Demonter nó sẽ yếu hơn. Nhưng mà nếu mà giữ được 5 con Gau Frenzy thì nó cào hero rất là nhanh. DK đã hết mana rồi. Tuy nhiên là ở đây thì potion của Foggy vẫn còn vài cái potion máu, nhưng thực ra những cái potion đấy thì có thể bị rút máu rất là nhanh. Protector cũng đã được bốc về để mà có thể gia nhập vào cái lượng đam của Foggy. Start con Demonter về. DK vẫn còn TP, thậm chí là vẫn còn invu trên phía của League. Mặc dù là cả pha này Happy phải lùi, nhưng mà Happy cũng đã gây khá đam. Có thể là quýt bên ngoài, sau đấy có thể vào đẩy tiếp. Mặc dù là Foggy đép được, nhưng mà hình như là nó vẫn đang ở tier 2. Happy sẽ lùi về và quýt một tí, chuẩn bị cho pha push tiếp theo. But will he be ready for the second time Happy pushes? This is not over yet, but Foggy just made a big step towards having a real chance in the late game. Và cái thằng Foggy xử lý nhanh quá liền, nó TP luôn. Đoạn đấy mình tưởng nó đang định móc thì đoạn đấy là cực kỳ dở. Mặc dù là móc được từ phía sau nhé. Nhưng mà móc từ phía sau như thế thì coi như là nó cái đống Moonwell của nó vứt đi. Trong khi nếu mà nó TP về nó bám được Moonwell, tự dưng nó có thêm một đống heal. Đâu phải nhiều lúc đâu phải cứ móc được là hay đâu. Ở đây thì creep về bãi đỏ phía hơi khó cho Foggy ở trong trường hợp này, bởi vì hiện tại Foggy không đủ lực để mà đánh nhau bên ngoài với cả Happy. Mà nếu mà Happy ăn cánh đỏ bên này mà thằng Foggy không ăn cánh đỏ bên kia, nó sẽ bị thiệt về creep. Nhưng mà nếu mà nó đẩy cánh đỏ bên này thì thằng Happy sẽ có một ít thời gian để mà nó phá nhà trước khi là thằng Foggy kịp về. Foggy có TP nên là khả năng cao là sẽ phải TP về, nếu không thì nó sẽ mất ít nhất là 2 cái Moonwell trước khi nó kịp về. Và bây giờ thì Happy có vẻ như là muốn lùi lại để chuyển hướng sang Expand. Cả hai player đang chơi một cái War3 level cực kỳ cao ở đây, khi mà liên tục có những cái nước đi gọi là headshot. Bây giờ sẽ đẩy thẳng vào Expand, mua Invi đến từ phía của con Demon để có thể burn mana của DK. Protector được cắm xuống. Bây giờ thì Tree of Life. Protector giờ đam piercing trước nó là đam siege. Đam siege hình như là bản ROC thì phải. Còn từ xưa đến giờ nó là ấy nhỉ. Còn patch cũ quá thì em không biết, nhưng mà kể từ hồi em chơi War3 thì đam nó là piercing. Và ở đây thì phá được cái expand. Phá được cái expand và mất đúng một fin. Và bây giờ vẫn còn creep ở phía nhà của Happy. Mặc dù quân của Foggy vẫn còn khá là nhiều, nhưng mà chỉ có hầu như là thuần Dryad thôi. Và như mình nói là trò này nếu mà không bám trụ vào kinh tế để về sau spam quân đè là undead thì sẽ rất khó để mà Nayef có thể ăn được. Bởi vì con Keeper về late khá là... Anh Jody, em nói thật, anh cứ kêu thằng nào sắp thắng là phải y như rằng thằng ấy thọt. Em thề đấy, anh tin không? Nếu mà anh thực sự quý mến player nào thì anh đừng ủng hộ nữa, bởi vì anh đen vẫn lì. Anh cứ ủng hộ thằng nào phải y như rằng thằng ấy về nó sẽ thọt. Đoạn đấy thằng Happy còn bết được một cái TP về main nữa. Bây giờ nó lại là vấn đề là khi mà con Demon Hunter nó bị ép máu đi về là Dryad với cả con Keeper sẽ chết tốc độ rất là nhanh. Bây giờ là 4-4-3.
Và con Demon mới có level 4. Bây giờ thì vẫn sẽ còn có 2 bãi rùa ở 2 cánh. Nhưng mà về cơ bản đánh một bay như này là khó rồi thằng này ấy. Mà nhất là với con Keeper. Giờ Happy ăn à? Ủa, thế thì phải thấy Happy chuẩn bị thua rồi anh ơi. Anh dự đoán thế này chết em rồi. Rồi bây giờ right click aim vào Demon. Demon còn có nửa lít thôi. Bây giờ có bật invu để mà burn. Bây giờ burn thì chắc chỉ có burn được con Naga thôi. Ui. Có khá là nhiều đồ. Mình nghĩ là nếu mà để muốn đép được thì chắc chắn là phải có Projector. Bởi vì ít ra Projector nó câu được thời gian và nó bắn, nó không bị thằng Undead nó focus nhanh. Còn dĩ nhiên là những cái con Dryad và thậm chí là con Demon Hunter có thể bị focus rất là nhanh. Fog Lightning lên con Naga, level 2 Fog Lightning, và bây giờ được coi xông thẳng lên trên đến từ phía của con Demon Hunter và bật invu lên. Bây giờ burn mana và con Naga lao thẳng lên để ép đến từ phía của Foggy. Bây giờ có stab được không? Bây giờ phải stab con Demon anh ơi, không là right click con Demon. Và gọi stab con Demon Hunter về. Bây giờ thì Dryad vẫn đang tiếp tục tràn lên. Con Demon Hunter đang ở nhà và chưa. Đây, stab ngược lại, bây giờ sẽ stab ngược lại một con Demon Hunter đầy máu. Và bây giờ bắt một con Fin burn mana DK. Bây giờ tiếp tục bắt thêm một con Fin nữa. Một con Fin máu đỏ đã build đầu. Bây giờ thì lao sang êm con Keeper, nhưng mà Keeper nhanh chóng rẽ. Dryad vẫn tiếp tục là tràn lên đến từ phía của Foggy. Đam thì không nhiều lắm, nhưng mà với việc là bị burn hết mana thì gần như là sẽ chỉ có cái aura của con DK hoạt động được tốt thôi. Bây giờ thì sẽ surround để mà ăn con Lick, nhưng mà đó là invu đến từ phía của Happy và phải TP ngay lập tức bởi vì là không còn mana để mà có thể coi được nữa. 49 farm cho phía của Happy và 58 farm của Foggy. Foggy đã expand lại. Anh Jody ơi, em xin anh đừng cổ vũ nữa. Anh cổ vũ bây giờ Happy nó lại thọt mẹ rồi. Em xin anh đấy. Anh đừng cổ vũ nữa. Anh cứ cổ vũ thằng nào thì thằng ấy thọt. Thế thì anh cổ vũ thằng Foggy đi. Đừng cổ vũ Happy của em nữa. Foggy killed them before when he played that, and now the importance of heal scrolls. He got 2, and will heal the disease cloud with that. Giải lớn nhất thì chắc là cái Gold League với cả cái Global cuối thì mới to, còn cái này là Final EU thôi mà. WGL thì trước nó vào tầm khoảng 150.000 đô à? Còn giải Dreamhack Stockholm tới thì cũng thế. How does he know this? He was moving into position. I think he's just a tiny bit too late. Oh, he wants to go to the turtle. He can't start this. Drop đến từ phía của Happy. Bây giờ Happy sẽ dùng cái combo này để giết whip cũng như là câu thời gian. Nó đang tích 50, nó đang tích farm để mà nó đẩy combo luôn. Rồi TP. Ở đâu drop lên luôn. Đủ không? Nó đang cố gắng bốc lên. Rồi không bị mất TP. Bây giờ Happy bắt đầu phải dùng nhiều não hơn rồi đấy. Bây giờ đánh bây giờ không dùng được nhiều micro nữa rồi, khi mà thọt như thế này là phải dùng nhiều não hơn rồi. Bây giờ thì có vẻ là sẽ làm điều tương tự với cả cái main của Foggy. Foggy cũng đang cố gắng chạy về. Có lẽ là sẽ kịp bởi vì còn có cả stab nữa. Nên là Foggy nếu mà Happy cố gắng làm trò này tiếp, mình nghĩ là không hiệu quả lắm. Foggy nó nhìn thấy rồi, với cả nó ở ngay gần đấy. Bây giờ nó lên mid wagon bởi vì vẫn là tier 2 và Foggy vẫn đánh khá là nặng Dryad, nên là nếu mà có thể lên được độ tầm 4 con mid wagon xong đẩy thì cái Protector chết nhanh và Dryad chết nhanh. Ui, đúng. Phí đấy. Đừng gọi cây đó. Cứ phải
Nó hút được nhiều ấy. Con đấy cũng là EXP đấy. For Naga, kind of. 4.6 on the Demon Hunter, 4.6 on... Rồi, tiếp tục drop vào bãi trong. Ôi, bây giờ thành ra cái bãi này lại, thành ra cái góc này lại quá đẹp cho phía của Happy để mà drop phía bên trong. Bây giờ phải cố gắng mở. Bây giờ không có một con nào ở... Nó có TP mà, nó vẫn còn TP mà. Nó có TP với cái Zeppelin mà ông ơi. Có phải tự dưng nó chui về đấy đâu. Nhưng mà về cơ bản là quân mà thằng Happy nó đang lên là hard counter với cả Dreamhack. Tuy nhiên là gấu cùng với cả nhà NGUYEN đang lên này, Tech 3 đang lên này. Nhưng mà cái đợt push của Happy sẽ sau khi mà xong cái con album với cả cái xe kia thì thằng Happy nó sẽ đẩy luôn, bởi vì nó chẳng có lý do thì nó đợi thêm nữa. Đến lúc đấy thì chắc là thằng Foggy sẽ có thêm tầm 2 con gấu có nâng cấp master. Như thế thì không đủ. Mà chưa kể là máu Dreamhack nó đã khá là thấp rồi. Nhưng mà thằng Foggy có đến 3 cái score of heal rồi. Nhưng mà với cái lực bắn của bao nhiêu? Ở đây là 3 con mid wagon à? 3 mid wagon có one... Nếu mà con Dreamhack đương nhiên là một shot luôn đấy. Lên ít hippo là xong, nhưng mà phải có thời gian chứ không. Thằng Happy nó sẽ đẩy luôn này. Cùng lắm là ra được một con hippo thôi. Một con hippo thì không có ý nghĩa nhiều lắm. Nếu mà lên được tầm vài con thì nó khác. Còn nếu mà lên lẻ tẻ thì nó lại khác. He's got some hippos coming. There's no web by the way, but I only see one hippo so far. That one can be sniped easily. Rồi, với việc là xe bắn đá. Tuy nhiên là ở ngay đằng sau là hệ. Với việc là có cả cái Zeppelin này thì sẽ giúp cho cái việc vị trí lại xe nhanh hơn nhiều, bởi vì cái xe di chuyển rất là chậm. Bảo kê Midwagon. Happy, Foggy bắt buộc phải tách quân và phải tràn liên tục lên. Bởi vì đứng hit and run với bọn này chắc chắn là chết. Và drop thả Midwagon phía đằng sau khá là khó chịu đến từ phía của... Và bắt buộc phải bắt cái Zeppelin này trước, còn nếu không mà để nó drop thả. Nhưng mà bắt cái Zeppelin đấy là 2 đợt focus của con Dreamhack, và đấy là rất lớn, bởi vì đấy là cơ hội để mà Happy có thể focus những cái con khác, cũng như là đấy là thời gian để mà cho con Midwagon nó có thể tung được vài phát bắn. Chỉ cần vài phát bắn thôi là cái lượng đam lên con Dreamhack nó khá là lớn rồi. 63 farm, 59, 57 farm cho phía của Happy, 55 farm cho phía của Foggy. Combat đang khá là loạn xạ khi mà gần như là quân của cả hai bên đang kiểu tràn vào nhau. Tuy nhiên là ở đây thì có vẻ như là Happy sẽ win combat với 53 farm, 40 farm đến từ phía Foggy, và bây giờ thì Foggy không còn gì ngoài một con gấu và 4 con Dreamhack. Hy vọng cuối cùng vào con Demonter level 5, nhưng mà thực sự thì mana của Undead cũng chẳng cần quá nhiều với cái lượng đam như thế này. Với từng này EXP thì khá là khó để mà con Demonter có thể lên được level 6. Cũng như là với cái lượng đam của Foggy có thể gây được ở trong thời điểm này là quá ít. Và tiếp tục là spam được thêm một phát coin nữa. Và như vậy là sập cái expand. Foggy gonna fall back to the main. He's still got moon juice for now. Oh, by the way, didn't get nature's blessing yet. It's gonna be daytime in a moment. No more regen then. And that's when the hope might be lost. Foggy needs a genius play to win this one. This is so worth the final. Có phải là anh Jody vừa cổ vũ, anh thầm cổ vũ thằng Foggy đúng không? Nên là nói với Thọt như này đúng không? Em biết mà. Mặc dù là anh Jody anh không comment, nhưng tôi biết là anh ấy đang cổ vũ Foggy mà. Thế là hết. Happy thắng rồi. Các bạn biết là tại ai đấy? Các bạn biết khi mà idol các bạn thua là tại ai đấy? Supply gap isn't too big. Bây giờ thì Happy có thể thư giãn hơn rất là nhiều. Dĩ nhiên là sẽ phải đẩy dần về phía nhà của Foggy, bởi vì nó biết là thằng Foggy nó đang bốc cây nhà chính lên.
We have fiends left. Oh no, we don't. Okay, so Bây that giờ thì doesn't núp matter. vào con Demon Hunter, gây khá nhiều đam vào người con Demon Hunter, và với việc là có hai con Death ở đây sẵn sàng để dispel bất cứ lúc nào mà con gấu nó cast lên người của con Demon Hunter. And it wasn't. The Reach is running through. That's Tuy the big nhiên goal. là Happy đang with a slight phải mistake giải on quyết, the destroyers. Happy sẽ phải giải quyết hai con Hippo This is, of course, active everywhere. với việc là không có web hay cái gì cả, Chasing in to try to find the kills. Happy has massive và potions. đang dive lên để mà giết được hai con Death, và nếu mà đang cố gắng để mà dive lên giết hai con Death dispel, và nếu mà những cái con Death này bị chết thì sẽ không còn cái gì để mà có thể dispel được, và như vậy là hết, không có cái gì để có thể dispel. Thực ra vẫn còn tiền nhá để morph được một con destroyer. Bây giờ thì sẽ còn có hai gấu, hai hero, ba con có invu trên người con Lick. Tuy nhiên là ở đây thì quay ngược trở lại giết con Demon Hunter, combo vào người của con Keeper. Có thể là Keeper sẽ chạy được, nhưng bây giờ thì sẽ là đánh thẳng vào main của thằng Foggy với cái số lượng quân còn lại 37 farm cho phía của Happy, 26 farm cho phía của Foggy. He's not mining yet. He doesn't have any wisps anymore. He detonated them all. Oh my goodness. He can't even supply the gold mine. Oh no, this will take a while. Thậm chí là Foggy cũng không có tiền để mà mua whip và GG đến từ phía của Happy. Vẫn luôn thì mẹ hớn vãi luôn. Không, nhưng mà thực sự cái bo 5 này mình không, mùa trước mình cũng xem, nhưng mà nó đéo thể nào mà thì phải sát hơn như thế này được, đặc biệt là cái game cuối. GG đến từ phía của cả hai player chứ không phải là riêng mỗi Happy. Mình không lạ nếu mà Foggy nó có thể đập được 120, bởi vì thực sự là Foggy càng ngày cái matchup VS Undead của thằng Foggy nó tiến bộ hơn rất là nhiều. Go ahead, make your drive. You're gonna see what happens. And then Momo mentioned the perfect composition here: 3 mid wagons, couple albums, 3 albums with disease cloud, everything, and just very clean fight the whole time. Và dĩ nhiên là cả hai player này đều sẽ đi đến Dreamhack Stockholm offline. Có 5 player của EU, đấy là Happy, Foggy, Johnny Cage, X-Lot, một thằng nữa là thằng nào nhỉ? Hawk à? They just bring their A game each and every single time they meet, and Happy does it again. The map Echo là Happy nó quyết định hơi sai. Cái style đấy của nó đánh cũng nhiều, nhưng mà cái game đấy nó quyết định hơi sai. What a monster! What a hero! Thank you. You're there already. Damn, we saw a big pop off there. Super stressful series. Share everything with us that you want to share at the moment. Well, as I said, after the last more or less big tournament I played, W3 Champions post-season tournament, it's getting harder and harder. So like after, like the bigger the streak gets, the harder it is to continue, because well, it's simply impossible to always win, and second, the pressure just increases after every tournament. So because like not too many people are surprised that I won, like in the long run, but for me every win becomes harder and harder. That's like long story short. The series started rather one-sided, I would say, on Concealed Hill, which is where usually you got the win. What was the reason that this felt so one-sided in your favor here on CH? I think mistakes from Foggy. I will need to check replays and see, because actually everything was like in his pocket. Red item was good for him. He probably had at least 2 healing scrolls. I think his position was really bad. He didn't really need to go into his base, and his keeper was like just staying from the side doing nothing. I think just his mistake, because well, I didn't expect that to work. I just had no other option really. So I went to 60 and tried to break him, and it worked surprisingly.
little bit of that success probably contributed to the skeleton warriors who stole the ogre lords. Just so insane. Todd, you watched it from the bench. Your questions. Yeah, I want to ask about specific moments in those games. Neo just mentioned the Ogre Lords. And were you actually trying to last hit, or did you just click it with the skeletons, hoping that you would be able to steal it? Yeah, of course I tried to last hit, but once again, obviously it's random. It's just luck. I didn't expect it to steal it because actually I knew he would use burn and finish it, but somehow he used it too early and somehow got the kill. Pure luck, but yeah, I tried my best to steal. About the vetoes, you actually went for an unusual Không không veto off luôn with thì như nào Optimus nữa. Mai thứ initiating hai rồi các reveal bạn. why 1 giờ and 18 why rồi you các bạn. choose to leave Echo Tôi chỉ xem nốt một ít interview rồi tôi sẽ Because I have no idea how to play against this strategy against Night Elf. Like, you try to push, it's probably the worst map for push because so easy access from main base for Night Elf, and if he makes Protector, almost impossible to break. Also, even despite the fact there's plenty of creep spots, it's very hard to go for far away spots, so it ends up almost always Night Elf gets 2 middle spots for 3. Even if he doesn't, then he clears out his side spots and he's fully prepared for my push, and he has very easy access to Moonwells at his main base. So, and expanding is very hard because, well, he can just go for tier 3 sitting on 50, and he can make another expansion on the faraway expansion, and he also has a choice to go for 80 supply dryads and easily push my expand because the map is so wide open. And at the same time, it's very hard to set up expansion because the spots, the creep spots around expansion are rather far away, so it's very hard for me to keep an eye for upcoming keeper for harassment and to creep at the same time. So I decided to veto this map because, well, I just happened to lose most of the time on this map. It's not like it's like I never win on this map, but I just decided to give it a go. I was actually thinking about it entire night if I actually should with this map or standard eco-isles. The problem with eco-isles is that on eco-isles I will 99% will not be going for push most of the time, and I will always go for expansion, and after that it's Anh Jody có hiểu nó nói gì không anh Jody? very crispy situation. Like, he tried to break me with like bears. Normally, if I would have not done the mistake I did, which I'll talk about later, everything will be fine for me. But normally I would try to go for gargoyles, which will be not the case against Fodi because he always makes 70-80 supply and going for push. So I thought that Eco-Isles will be a better choice because on Eco-Isles I can expand more or less okay, and the map will be almost empty by that time. And on Autumn Leaves I'm unable to do either choice properly, so I decided to give it a go. You actually picked Shallowgrave. I look at your match history and I saw that across your 3 accounts you maybe played around 12 games or something on that map. It doesn't seem like a lot, so what made you want to pick that map? Because it's the newest one and, you know, obviously it's gonna Mình còn chưa dám tích cái Shallowgrave lên bởi vì mình chưa chơi trên cái map này phát nào. I played this map long before it was introduced to ladder. Like, I was playing it on some, I think, on a tournament for like custom maps, if I'm not mistaken. So I'm familiar with that map. Yeah, I didn't play too much, but the map is not too big, and I think I already remember all and every drop there, and I thought it will be a good choice because the map looks good for undead, at least in my opinion, because it's probably more or less the easiest map to set up expansion against Night Elf on tier 3, and the spots around expansion are not too far away. It's easy to keep try to harass my building expansion. And other than that, the spots they give pretty good items for undead at least. So I was planning to play expansion right away on this map, but when I see Foggy try to cancel it, I thought that he would probably play greedy, stay on 50 and go for tier 3, so I just catch a moment and try to like push
make push against him instead of expansion, like faking expand, which didn't really work in the end, sadly, but well, I tried. Yeah, you both had a really big army actually when you pushed around his expo. Chim hiểu nó là gì không chim? You both had really big items. You had True Shot, he had War Drums. Do you think back on that fight and think maybe if you had done slightly better, you would have been able to win, or do you think it's more about the bigger picture and everything that happened maybe in that game? I think it's mostly about item drops, honestly. I think he had big healing potions on Demon Hunter. Maybe even Hellstone, I don't know. I might be wrong. But if his items would be worse, maybe I would have a chance. I mean, my idea was that he seen me trying to go for expand, so he will just sit on 50 for a little while, press tier 3, and at that time I will push against him, so he sees me pushing him and starting making few dryads, so I will simply have more supply. But in this game he didn't do it. He made a lot of dryads, and I think he also made very good upgrades, so wasn't really much of a chance for me. Yeah, also his army concave was so wide, I was simply unable to focus fire, and if you cannot focus fire dryads, you cannot exchange efficiently, because he will just like micro them away, then get some damage and use healing scroll and repeat. And then Echoal, you already talked about it a little bit, but I hear a lot of people talking about how Thôi chim ạ, gargoyles should be pretty good nói against chung là Demon Hunter nó là second. kiến thức You mua ba talked nên là about mi cũng how đéo hiểu if you đâu. went for 80 supply and then pushed, Thích maybe thì gargoyles lên would have fought ESL differently. mua 3 mà xem lại VOD xem nó nói cái gì. No, I meant normally gargoyles in small numbers would never work. Also, he had such a big lead in upgrades. I think by the like final battle, his upgrades were 3-3 or something. I had 2-1. The point is, if I wanna go gargoyles, I should have sat down on 50 supplies, saved up some money, and only after that I should go out of 50. But I thought he would be making like up to 80 foot of dryads and try to push either of my bases or just like cut the road between main and expansion. So I decided not to go for gargoyles. It's very hard to like make a lot of gargoyles in this situation, because if he would opt for tier 2 push, I have no chance of defending, saving up money. That's like the whole point why I was going out of 50 straight away. Not just because I needed to make 5th Acolyte, but also 2nd Ziggurat in my expansion was against that push, and with gargoyles you cannot really defend from it. So I expected him to go 80 supply dryads and just like break me, because I will not have enough units. Well, what mistake were you referring to? Sorry. You mentioned a mistake. Yeah, my mistake. I ended up going standard, and after I seen him run around, I understood that he was saving up the money. So after my expansion was more or less defended, I went to his expansion, but I guess it was too late because he already had a hippogriff out and a couple of bears. So after that, I teleported and decided to go for benches. That was a very crispy moment, because I thought he would actually break me, because he had a lot of supply, and I think he waited for too long. He should have attacked earlier, because for so many bears I would not be able to kill them with just like 2 destroyers, even if he haven't enough hippogriffs. Yeah, so somehow I held, and after that everything was looking good for me up until the moment that I made a bad teleport to my base. Like, obviously I had the idea that he will try to make me use such a teleport, like, but you can never know for sure, because I thought he would like use teleport and come to his base again and try to lure me into his base and fight there on their moonwells, but ended up me teleporting bad and I lost way too much. If I made a more safer teleport, maybe, let's say, not in the middle of his army, but a little bit up, but not inside my base, I could have won that battle. I'm also not sure how many illusions, if he had any.
in that battle. So everything was looking pretty good for me except the teleport. But I guess he was aligning because if he would have not broke me there, game over for him. I guess it's like specific of this map. That's my mistake still, but sometimes such things happens because when I teleport in that particular position, I expected him to go back, maybe completely go back to his base, maybe wait a little bit and attack. So It looked ended like he up- was trying to aim for you. He was trying to get on top of with the chimps specifically. Yeah, you mean like my army or? No, he looked like he was trying to get on top of where your army. He thought your army was gonna TP. I don't know if he looked like the direction you hear was looking or something, but yeah, that's what I maybe. felt. Then your second pick, Tidehunters. That's the map that you recently lost against him in the Open Cup. Not much of a sweat there. Your DK killed the tree. After that, are you just thinking it's smooth? Em không biết sailing đợt for này the tại sao armies phỏng to vấn nó finish lại and phân be tích able nhiều to cái này, get bình thường hỏi nó things đéo trả lời his đâu. way? I think my early was good. Also, his item drops were pretty bad. Có thể là bởi vì là season cuối của EU nên là nó Also, thực ra nó vẫn cần tập trung cho cái Dreamhack Stockholm, nhưng mà dĩ nhiên là những cái nó nói như này thì nó phải xem lại. Nó vẫn còn một cái Dreamhack Stockholm khá là lớn offline. Thì chứng tỏ là anh nghe đéo hiểu gì đúng không anh Jody? Đấy, em biết ngay mà, em nhìn anh comment là em biết ngay anh đéo hiểu gì rồi. Thôi đi ngủ đi anh, cái này em nghe thôi. He thought that I would be going for an expansion, so he decided to catch a moment and get a red spot. So yeah, that's why it looked more or less easy. I thought that he just không, nhưng mà cái mấy đợt phỏng vấn này thằng Happy nó phân tích nhiều thật. Bình thường hỏi trên stream nó còn chưa chắc nó phân tích kỹ như này luôn. Và đặc biệt là trong cái dàn cast thằng Thought nó làm rất tốt việc của một thằng Analyze. Nói chung là mọi câu thằng Thought nó hỏi đều khá là kiểu then chốt ấy. And then last refuge final map, that was a crazy one. You were dancing around these two bases and like getting engagements, pulling back on time. You guys were trading the whole time. It was just wild. And then eventually you killed his expo, and then you dropped down to 50 and you went for double slaughterhouse again. Like at this stage, do you think you're doing fine in the game, or are you worried that maybe you're not going to be able to get enough? Because you did get, what, 3 mid-wagons, 3 A-bombs, and then that push was just so strong after that against just mass dryads. No, the game wasn't looking good at all, because I actually expected to like win or lose at his main in the first attack. Somehow he defended, although I thought it was looking good for me, and despite the fact that I intentionally went to his main because I expected him to have Protector, and Ancient War was close to his expansion, and I thought for some reason that his Moonwells might simply be empty, and they weren't, so I thought like I should try. If it doesn't work, then whatever. Ended up going back, although I think if he hadn't a big healing potion, I think, or was it Hellstone, I don't remember, I would have actually broke him there. And after that, I just tried to creep a little bit and try to push him again, which actually ended up good, because once again he made a very big mistake. He just gave away his expansion and I just safely teleported. I'm not even sure if I actually lost a fee in there. He had all the advantage, and even after that I tried to fight him. I could not really trade efficiently because my fiends were 1-0 and his dryads were 2-2. So still, even the exchange afterwards wasn't too well, but I had to do it because I cannot just sit. I needed to like get experience and just need to lower his supply. And after that, he made a very, very big mistake by giving his gold mine for free and losing all the wisps. And then I actually wanted to teleport, but he never really even tried to focus my Zeppelin, which was very, very surprising. I thought like, should I try to
play greedy and just load into the Zeppelin and go somewhere. He never focused it for some reason. I was actually afraid of Hippogriff, but I guess he probably had bumper problems maybe, or even if he didn't, that's also a mistake because he should have started making just one ancient to win straight away. After that, well, yeah, I had to sit on 50, save up money, and go for all-in. After that, I think he lost because uh, maybe keeper got into the harm's way, so he needed to control him, send him back, and could not control his dryads as needed. And I done some good microing with Zeppelin, with loading and unloading. After that, well, he just lost that battle, but somehow I felt like I'm not gonna be able to win it because he probably had way more than 80 supply and his upgrades were at least to 2, maybe even better. Yeah, still not a good game for me. I would say that game was lost to 40. Like I think in the previous Dreamhack, he made different type of mistake. I'm not sure, but I think it was also on Last Refuge, and I played 3 heroes, and somehow set up expansion, he made some bad engagements, and while having all the good advantage, he thrown it away. So yeah, that was not really my win, but couple of big mistakes by Foggy in my opinion, because this Zeppelin play was basically the last attempt by me to do some damage, because if I could not do damage with that Zeppelin harassment, like killing Goldmine, a lot of Wisps, I would not be able to win him in the last fight. He will just simply have too much. Super interesting stuff. Thank you for going so much into details. Just one last question for me. I feel like in RTS, very often the players, you have to be so focused that when the game finishes, you almost need a little bit of time, to come back to reality. But at the end of game 5, we saw you pop off. We saw you being like very happy. You showed us the 7 for 7 championships. So is this because the streak has been so long? Is this because you've been this dominant, or is it because perhaps it was a little close this time? You were down 1 and 2, and because it kind of feels like you just came back from the brink of defeat, perhaps. Yeah, also at the same time, my mind was focused on Dreamhack while I was practicing for the last few months, and I'm actually just happy it's over. So, like, obviously I take it very much serious, but right now at least I can mentally relax a little bit, because for me it's always like either I win the whole thing or lose at whatever stage I won't care. That's the problem. So now I won the whole thing, I can relax, and I feel relieved about it. As you should. Thank you so much. Congratulations, and we'll see you next time, I guess. We bow to you, Emperor. We see you in Stockholm. Yeah, thank you. Bye. Bye bye. Have a great evening, man. Whoa, Rồi và chúng ta kết thúc buổi tường thuật trực tiếp chung kết Dreamhack EU Winter ở ngày hôm nay. Từ ca tiếp theo thì có Dreamhack NA nhưng mà muộn quá rồi. Nên là mình sẽ off ở đây. Hẹn gặp lại anh em ở stream của mình những buổi sau. Bye bye. Good night. That was very cool. Great to hear from him, the deep thoughts that he had, and